Giáo sư Trần, đây là những công cụ giảng dạy anh cần. Gồm có hạt giống, Cùng thuốc thử hóa học. Và em. Cô trợ giảng xinh đẹp. Chủ đề hôm nay là mô phỏng sinh vật cổ đại. một người đẹp như cô, không nên tham gia đâu. Có hoàng đế mà không có phi tần thì coi sao được. Em sẵn sàng làm phi tần giảng dạy cho giáo sư Trần. Được rồi, quay về đi. Các sinh viên sẽ đến ngay đó. Giáo sư Trần, em cũng chỉ muốn giúp anh thôi mà. Vấn đề này cần dựa vào khả năng làm việc. Nếu không có chuyện gì nữa, Hãy quay về trước đi. Giáo sư Trần, thân là hoàng đế, nhất định phải biết một ít kinh nghiệm chiến đấu trong cung điện. Sao hai ta không thực hành cùng nhau nhỉ? Cô có ý gì? Giáo sư Trần, thầy đang làm gì vậy? Giáo sư Trần, đây là lớp học, hãy buông cầm tôi miệng, ra. người đâu? Cô đang làm gì vậy? Giáo sư Trần, đây là lớp học. Tề Vương điện hạ, ta có đẹp không? Cô đang làm gì thế? Tề Vương, đừng lo lắng. Điện hạ, sáng sớm làm chuyện này là thoải mái nhất. Mô phỏng đã thành sự thật rồi, ta thành bát hoàng tử Trần Quốc. Người phụ nữ này là sắp thành hoàng tử phi Trần Quốc. Sao điện hạ lại im lặng vậy? Không phải điện hạ nói ta, con gái thừa tướng, Giờ đây được chọn làm hoàng tử phi. sẽ sớm kết hôn. Chỉ nghĩ đến thôi cũng thấy phấn khích rồi. Chết tiệt. Đây thực sự là cuộc chiến hoàng cung. Mỹ nhân cổ đại và hiện đại đều thế này sao? Điện hạ, sao cứ nằm im vậy? Lẽ nào không muốn sao? Tam ca, biết hy sinh thật. Để hãm hại ta. Ngay cả vợ chưa cưới cũng gửi đến cho ta. Điện hạ, Người đang nói gì thế? là bản thân ta, ngưỡng mộ điện hạ mà. Ta tò mò. Ta ngoài vẻ đẹp trai thì cũng chả có gì. Sao cô, một hoàng tử phi tương lai lại ngưỡng mộ ta? Tam ca đã cho cô lợi ích gì mà con gái của thừa tướng Lại sẵn sàng từ bỏ danh tiếng. để kéo ta xuống địa ngục? Người đã phát hiện ra, nhưng quá trễ rồi. Tam hoàng tử sẽ đưa bệ hạ đến đây. Chịu chết đi. Liệu bệ hạ nhìn thấy cảnh này có giết người không? Chết dưới hòa mẫu đơn, làm ma cũng phong lưu. Nếu tàu tàu đã sẵn sàng dâng hiến, thế thì ta sẽ không từ chối. Nếu có khả năng thì cứ việc. Dừng lại. Ngươi đang làm gì vậy? Phụ hoàng. Tần Uyển Nhi, Cô ấy là con gái thừa tướng, sắp thành hoàng tử phi. Sao ngươi dám làm điều hèn hạ như vậy? cầm thú. Cô ấy sắp là tàu tàu của ngươi. Ta giết người. Huyền Nhi, dừng lại, bỏ kiếm xuống. Phụ hoàng, ngươi phải làm chủ cho Nhi thần. Đứng lên. Chấm đánh giá cao ngươi. Đừng bốc đồng, Chấm sẽ làm chủ việc này. mang rượu độc đến đây. Ngày mai công bố thiên hạ. Bát hoàng tử Trần Vạn chết vì đột tử. Tuân mệnh. Bản vương sẽ ban cho ngươi cả cô vợ sắp cưới này, cứ yên tâm đi nhé. Ta sẽ khiến ngươi không những mất vợ, còn mất danh tiếng. Phụ hoàng, Nhi thần và Tần tiểu thư đang thảo luận thơ, không ngờ có người đã bỏ thuốc vào trà. Chắc chắn là có kẻ ác muốn hãm hại Nhi thần và Tần tiểu thư. Phụ hoàng, mắt người đã thấy, Bát đệ muốn cưỡng hiếp Uyển Nhi. những gì bát đệ nói chỉ là cái cớ. Phụ hoàng, người sẽ biết khi dùng thử trà đó. Đồ cầm thú, Ngươi dám tự mình. thêm thuốc vào trà. Khoan đã, cô nói. Cô nói đi. Nếu Trần Vạn bắt nạt, chấm sẽ không tha cho nó, xem người chết thế nào. Bệ hạ, Tề Vương điện hạ, ngài ấy không hề nói dối. Tề Vương và thần đang thảo luận về thơ ca, nhưng sau khi uống trà thì Cô nói gì? nói lại lần nữa xem. Rốt cuộc thì cô đã ngoại tình với hắn. Liệu Tần thừa tướng có bị sao không nhỉ? Khi Tam ca buộc cô đến quyến rũ ta. Ngươi đang nói chuyện vớ vẩn gì vậy? Tần tiểu thư có quan hệ tình cảm với Tề Vương.
Phụ hoàng sẽ không tha cho ai nếu muốn cứu thừa tướng. Phải nghe ta. Bản vương sẽ cứu cha cô. Tam ca bị điếc rồi. Tân tiểu thư nói rõ ràng rồi. Im đi. Phụ hoàng, ngươi phải làm chủ cho nhi thần. Hai người này bị bắt gian tại chỗ. Thư điện hạ, im miệng. Được rồi, mau đứng dậy đi. Ngươi và Tần tiểu thư đã làm thơ gì? Sắp đến sinh nhật của phụ hoàng, nhi thần có làm một bài thơ. Có nhờ Tần tiểu thư đưa ra vài lời khuyên. Chỉnh sửa, để không làm xấu hổ người. Người cũng có thể làm thơ. Phụ hoàng, bát đệ là người kém cỏi, thường xuyên bỏ học. Hắn không thể biết làm thơ, sao hắn có thể hỏi Tần Nguyệt Nhi về thơ được? Bát hoàng tử này biết làm thơ khi nào chứ? Giờ thì xong rồi. Phụ hoàng, hãy làm chủ cho nhi thần. Việc bát đệ làm là vết nhơ của bộ mặt hoàng gia. Ngươi luôn nghịch ngợm, không chịu học hành. Thực sự ngươi và Tần tiểu thư đã làm thơ sao? Phụ hoàng, không phải là nhi thần không học. Nhưng những kiến thức đó, nhi thần đã biết rồi. Làm vậy là để tôn trọng người thầy vì những kiến thức của họ không bằng nhi thần. Nực cười, họ đều là những học giả nổi tiếng ở kinh thành. Chẳng lẽ lại thua một tên bảnh bao sao? Ngươi chỉ suốt ngày chơi bời với phụ nữ. Đến chữ còn không biết. Lại dám nói các thi sĩ ở kinh thành không bằng ngươi. Ngươi định lừa chấm sao? Trong số các hoàng tử, người bất tài nhất. Để xem ngươi làm thơ gì. Nếu nhi thần có thể viết ra thì sao? Nếu ngươi làm được thì xem như hai người đang thảo luận thơ. Nếu ngươi không làm được, là ngươi nói dối. Để che đậy việc ngoại tình, ta thật ngu ngốc khi hợp tác với tên bướng bỉnh này. Phụ hoàng, bát đệ nói kiến thức của hắn hơn cả thầy giáo. Thế thì tài văn thơ của hắn phải hơn người, hãy nêu ra quy tắc 7 bước làm thơ. Lão Tam nói đúng. Làm được thì trẫm sẽ tha cho ngươi. Không làm được, Ngươi sẽ uống hết ly rượu này. để tránh lan truyền tin tức không tốt về hoàng gia. 7 bước làm thơ. Sao mà làm được? 7 bước làm thơ. Có gì đâu. Ngươi. Còn 3 bước nữa, bát đệ đã nghĩ ra chưa? Tuy là bác sĩ nhưng yêu thích lịch sử, kiến thức 5.000 năm lịch sử trong đầu ta. Đừng nói 7 bước làm thơ. 3 bước, 1 bước, không thành vấn đề. Nấu đậu, đốt cành đậu. Đậu nấu đậu, có thể thành thơ sao? Tài làm thơ đây sao? Câu này bình thường quá. Lão Bát, sao người dám lừa dối trẫm? Nấu đậu đốt cành đậu. Đậu ở trong nồi khóc. Vốn sinh cùng một gốc. Sao nỡ? Đốt thiêu nhau. Tề Vương điện hạ. Bài thơ này do ngươi làm. Không sai. Là bản vương làm. Vô lý. Đồ thất học, làm thơ thế nào được? Là ngươi đi sao chép. Lần này, ta phải cảm ơn Tam ca đã cho ta cơ hội. Để ta tìm lại cảm giác làm thơ ngày nào. Đồ phết vật, dám giễu cợt ta. Đủ rồi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube. Còn chưa đủ xấu hổ sao? Phụ hoàng, Chúc quý vị Tần có tiểu những thư phút và giây nhi thư thần là đang thảo luận thơ. Xin phụ hoàng hãy làm chủ cho chúng thần. Xin bệ hạ hãy làm chủ cho chúng thần. Phụ hoàng, khi tin này được lan truyền, Nhân phẩm thừa tướng, danh dự hoàng gia khó đảm bảo. Chuyện hôm nay nhi thần khuyên người nên giữ bí mật. Đừng lan truyền chuyện này. Lão Tam nói đúng. Chuyện này đến đây, trẫm sẽ giải thích với Tần gia. Về phần ngươi, Trần Vạn, tuy người có tài, nhưng người không thể gặp con gái thừa tướng được. Chưa kể còn xúc phạm thầy cô. Nhi thần biết tội. ta phụ hoàng gián tội. Từ ngày mai, ngươi phải đi học. Nếu còn thiếu tôn trọng giáo viên, trẫm chắc chắn sẽ trừng phạt ngươi. Vâng, phụ hoàng. Bây giờ mình là Bát hoàng tử, Không chiến đấu là chết, chiến đấu. biết đâu lại được ngai vàng. Ta tin rằng bài thơ đó là do cô viết phải không? Dám làm sao sau lưng ta. Lão Bát, đừng tự mãn. Cứ chờ đấy. Việc này còn chưa xong đâu. Chà, con gái. Tần tiểu thư, Bản vương sẽ chịu trách nhiệm, chắc chắn sẽ cưới cô. chỉ sợ Uyển Nhi sẽ không có được phước lành này. Để phục vụ Tề Vương. Không sao. Bản vương đã thích tiểu thư rồi. Tề Vương điện hạ, tốt hết hãy bảo vệ bản thân mình trước. Bệ hạ đang tuyển chọn thái tử. Ta đã gặp nhiều đại thần. Đều nói bệ hạ đã để ý đến Tam hoàng tử. Khi hắn để mắt tới con mồi, thì sẽ không dễ dàng buông tay. Thừa tướng, ông có biết, thợ săn nguy hiểm nhất thường ẩn mình dưới dạng con mồi. Hiện tại, vấn đề là ta có muốn săn mồi hay không? Tề Vương điện hạ, thật sự có khả năng này sao?
Biển Nhi, chúng ta đi. Thừa tướng, ông yên tâm. Bản vương nhất định sẽ cưới Tần tiểu thư. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây Còn thư khốn, giãn. của nhiên giở trò sau lưng ta, họ đã bí mật Tần nói Trọng gì? cũng dám âm thầm ủng hộ lão bát. Ông ta không muốn sống sao? Lão bát, ngươi không chết ta không thoải mái. Ngai vàng chỉ có thể thuộc về ta. Thoải mái không? Điện hạ. Một kỹ viện mới mở ở kinh thành. Nghe nói Hoa Khôi ở đó uy tín luôn. Người nói là thật sao? Tất nhiên. Điện hạ, không được. Nếu không đi học, người sẽ phải chịu phạt đó. Nếu điện hạ thực sự muốn, Liên Nhi có thể sưởi ấm giường cho điện hạ. Thật chứ? Liên Nhi luôn nghe điện hạ. Điện hạ, một tỷ nữ hầu hạ tầm thường so sao phúc với một Hoa Khôi. Hãy nghe Lan Nhi. Hôm nay, Đi học trước nhé. điện hạ. Nếu điện hạ không đến kỹ viện, tại sao không đến gặp Tần tiểu thư, Tần gia? Tần tiểu thư sẽ rất vui khi điện hạ đến. Nói gì cơ? Tần tiểu thư chắc rất vui khi thấy điện hạ đến. Phụ hoàng đã ra lệnh rồi. Chuyện này không được truyền ra ngoài. Làm sao ngươi, một tiểu thái giám, biết được điều đó? Điện hạ nói gì vậy? Tại sao nô tài không hiểu gì? Nói. Ngươi làm việc cho ai? Điện hạ, nô tài thực sự không có. Còn không nói, bản vương sẽ giết ngươi. Điện hạ. Tất cả chúng ta đều biết. Điện hạ vô dụng, ngài có dám đối đầu với Huyền Vương không? Một tên cầu đô tài, sao dám xúc phạm điện hạ? Tam ca tốt bụng của ta. Chắc chắn là ngươi. Lẽ nào chúng ta nói sai sao? Ngài ấy là một hoàng tử phế vật. Cả dinh thự rộng Quý lớn vị này, đang xem trên 3 kênh tháng nay YouTube không được thường gì. Kịch ngắn Ngoài review. việc ăn chơi và Chúc kiếm quý vị gái, có những phút ngài giây biết thư làm giãn. gì Một cầu nữa. đô tài tầm thường, sao dám xúc phạm chủ nhân? Ta là đô tài, ngươi là gì? Nô gia khuyên ngài nên quỳ lại xin lỗi Huyền Vương. Có lẽ Huyền Vương mềm lòng, có thể tha cho ngài. Đừng sợ, bản vương không giết ngươi. Ngài khá sáng suốt đó. Tại sao ngài không đi quỳ lạy Huyền Vương? Sao dám đánh ta? Người đâu? Đem tên cậu đô tài này gửi đến hoàng thượng, nói hắn đã biết chuyện hôm trước. Điện hạ tha mạng, bệ hạ nhất định sẽ giết cả nhà nô tài nếu biết điều đó. Đi học. Ta muốn xem Trần Huyền Nhi này còn thủ đoạn gì nữa. Điện hạ. Thầy đừng trách, nô tài trong nhà không hiểu quy tắc làm lỡ thời gian. Tiểu Quế Tử, tên cầu nô tài này, sao không đưa lão bát vào nhà chứa? Tại sao ngươi không nói mình bị phụ nữ chỉ hoán? Đó là lý do của ngươi. Đủ rồi. Tề Vương, xin mời. Lão phu, không thể dạy ngài. Lão bát, sao không nhanh nhận lỗi? Người đã đến muộn, còn ngông cuồng trong lớp. Đủ rồi. Tề Vương điện hạ, sau này không cần đến lớp. Lão phu sẽ giải thích cho bệ hạ. Điện hạ, ngài nên nhanh xin lỗi Lý tiên sinh đi. Nếu bệ hạ biết, ngài nhất định sẽ bị trừng phạt nặng nề. Đây là lớp học, sao phụ nữ có thể vào, còn không cút? Vâng, Liên Nhi sẽ đi bây giờ. Tam ca, đây là bước đi tiếp của ngươi sao? Đúng rồi, sẽ không vấn đề gì nếu ta không đến lớp. Dù sao thì Lý đại nhân không đủ trình độ dạy ta. Tề Vương điện hạ, Sao dám xúc phạm lão phu? lão phu sẽ khiếu nại lên bệ hạ. Bát đệ, hãy thừa nhận sai lầm của mình. Lời bản vương nói đều là sự thật. Thành tích học Quý tập vị của đang ngươi xem còn trên không kênh bằng ta. YouTube Kịch ngắn review. Sao ngươi dám Chúc ngông quý cuồng? vị có những phút giây thư giãn. Hôm nay náo nhiệt quá nhỉ? Tiểu Quế Tử có ý không tốt. Chấm giết rồi. Bệ hạ, thần xin từ chức và cáo lão hồi hương. Lý Ái Khanh, Tại sao ngươi lại muốn vậy? Bệ hạ, Bát hoàng tử hạ nhục lão thần khi bị chỉ trích trong lớp, nói lão thần không xứng đáng dạy hắn. một tài năng như Lý Ái Khanh, không đủ tư cách để dạy ngươi. Phụ hoàng, một con vịt sao dạy được thiên nga? Bệ hạ thứ tội. Hôm nay, vi thần nói lời sẽ khó nghe. Tề Vương, Ngươi không đến lớp học, cũng dám nhận mình là thiên nga. Ngươi đã đọc hiểu chưa mà dám nói vậy? Khi ta mở lớp học, ta đã hỏi các hoàng tử. đi học để làm gì?
Đây là câu trả lời của Huyền Vương. Huyền Vương, mời nói. Lấy vợ đừng ghét bà mối vô lương tâm. Trong sách vở có vẻ đẹp kỳ diệu. Để sống tốt, đâu cần gả vào đại gia. Trong sách đã có ngôi biệt phủ riêng. Nơi đàn ông, theo đuổi hoài bão cuộc đời. Đọc ngũ kinh thường xuyên bên cửa sổ. Phụ hoàng, đây là ý kiến khiêm tốn của nhi thần. Huyền Vương nói đúng, bài thơ này có thể truyền cảm hứng cho hàng sĩ tử. Lão thần cũng đã nói, học văn võ để làm hoàng đế. Tề Vương, ngươi có lời gì muốn nói không? Tham vọng của ngươi chỉ coi nó như rác thôi à? Bản vương ta, tham vọng lớn như đại dương. Ta chỉ không muốn Lý đại nhân cảm thấy xấu hổ. Ngươi nhắm mục tiêu cao. Nghịch tử. Chấm biết tính khí ngươi thất thường, không ngờ lại đến mức này. Phụ hoàng, không phải là nhi thần không lắng nghe. Nhưng những gì ông ta nói thật khó chấp nhận. Thân là một học giả, làm gì để thành công đến vậy? Đời này chỉ cần một chức quan và cưới một người vợ xinh đẹp. Lời nói dối này ai tin? Tuy những gì ta nói khó thực hiện, nhưng người không có tham vọng sao? Hôm nay bệ hạ đến đây, Quý vị đang nên xem người trên mới kênh nói vậy. YouTube Kịch ngắn review. Đúng Chúc vậy, quý vị có Bát những hoàng phút tử giây nói thư với giãn. chúng ta. tham vọng là sưu tầm mỹ nữ thiên hạ. Tên khốn, Khốn nạn, bát đệ bản tính nghịch ngợm, bây giờ còn dám nói dối hoàng đế. nhi thần không dám nói dối lời nào. Bát đệ im lặng, Để nó nói. nói không được, trẫm sẽ trừng phạt ngươi. Bát đệ, còn không mau nhận tội. Vì phụ hoàng muốn nghe. Vậy nhi thần xin nói. Tam ca, Lý đại nhân cũng nghe cả đi. Ta chỉ có một ham muốn tột bậc đó là đất nước được độc lập, người dân được ấm no, Đúng là con trai của ta. hòa bình, thịnh vượng đến muôn đời. Khi đó, nhi thần mới đi đến kỹ viện, tìm kiếm hoa khôi, mỹ nữ về, Được. bắt đầu hưởng phúc, Hào án. lấy thiên hạ làm đầu, lo lắng cho người dân, học tập các vị thánh nhân, mong muốn mang lại hòa bình. Tốt, rất tốt. Không thể được, tuyệt đối không thể được. Lại phải cảm ơn Tam ca. Cho ta một cơ hội nữa, để ta thể hiện mình trước phụ hoàng. Lại là Tần Vạn, Tần Trọng Dũng, các người sẽ chết không yên. Tham vọng của lão bát, thật không hổ với các thánh nhân. Bệ hạ, Tề Vương không đến trường, không học hành. Sao hắn có thể suy nghĩ nói được lời như vậy? Ý của Lý đại nhân là Câu này không phải là những gì ta đã nói. Xin bệ hạ xem. đây là bài kiểm tra trước đây của Tề Vương. Lão bát, đây là những gì ngươi viết sao? Phụ hoàng, đó hoàn toàn là sự thật. Đúng vậy. Bát hoàng tử thường xuyên rủ ta đến Lan Quế Phường. Còn gì khác để nói không? Phụ hoàng, tất nhiên là nhi thần muốn nói. Nhi thần không thích Lý đại nhân. Vì vậy, nhi thần làm bài không cẩn thận. Còn nữa, bài kiểm tra này cũng không chứng minh được gì. Ngay cả khi không có nó. Phụ hoàng cũng biết rõ, ngươi là người như thế nào. Bệ hạ, nếu trong lòng Tề Vương có đất nước, sao Quý vị lại đang suốt xem ngày trên ăn kênh uống, YouTube gái gú và Kịch cờ Tề bạc? Vương, Chúc quý vị có những Chấm phút còn giây chưa thư rõ giãn. người sao. Nguyên chủ thật vô dụng, phải cần chiến lược khác. Phụ hoàng, nhi thần sẵn sàng chứng minh mình vô tội. vì Lý đại nhân có nghi ngờ. Người có muốn đặt cược với bản vương không? Cược cái gì? Bài viết này về sự sụp đổ của Tần quốc, Đó là bài tập thầy giao. bản vương vừa mới biết. Nếu bản vương làm được, ông tử quan, cáo lão hồi hương, đừng bao giờ vào kinh thành. Nếu không ta sẽ lấy mạng ông. Thế nào? Ngươi, nếu không thể làm được thì sao? Nếu ta không thể làm được, ta không còn là Tề Vương nữa. Tam ca thấy sao? Phụ hoàng, nhi thần nghĩ điều này là có thể. Được, vậy làm đi. Bát đệ, tại sao còn chưa làm đi? Thưa bệ hạ, thần nghĩ nên ấn định thời gian. Nếu không thì, Tề Vương nghĩ đến ngày mai, không phải chúng ta cũng phải đợi sao? Nhi thần đã sẵn sàng. Tần Hiểu Cung nắm quyền kiểm soát Uy Hán, vùng đất Vĩnh Châu. Nhà vua và các quan đại thần đứng vững để có cái nhìn thoáng qua về nhà Chu. Cho đến vị hoàng đế đầu tiên, đến những lời nói dối còn sót lại. Khuyến khích chiến lược dài hạn và ổn định từ bên trong. Nuốt chửng hai bang và giết chết các hoàng tử. Đóng vai trò tối cao, kiểm soát triều đình. Rất đơn giản nhưng lại rất mạnh mẽ. Uy danh. Vươn ra biển lớn. Không thể nào, sao người có thể đưa ra tuyên bố tuyệt vời như vậy?
sẽ gây chấn động thế giới. Chủ đề này, sự thất vọng trong việc tấn công và phòng thủ khi người ta đưa đồ cho người khác. Lý đại nhân, anh nghĩ thế nào về trường hợp bất hạnh này? Người có thể tuyển mình được không? Thực ra anh em chúng ta có thể nếm trải trăm đời. Ta đã nói làm sao điều này có thể xảy ra. Làm sao chuyện này có thể? Đúng là con trai của ta. Chấm cho người vinh dự được dâng rượu cho học viên hoàng gia. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Xứng danh với học Kịch giả ngắn trên đất review. nước. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Cảm ơn phụ hoàng. Chẳng lẽ Lý đại nhân đã quên lời mình nói? Thần không nên làm khó điện hạ. Chẳng lẽ là ta nhớ nhầm sao? Lý đại nhân dám làm mà không dám chịu. Tề vương điện hạ, đừng bắt nạt người quá. Bát đệ, đó là thầy của ngươi. Sao ngươi lại khắt khe với thầy mình như vậy? Lý đại nhân, ông xứng đáng làm thầy của ta sao? Người, Phụ hoàng, người là nhân chứng. Tề vương nói đúng. Lý Ái Khanh, hãy cư xử đúng mực, để chấm phải đến cởi y phục giúp Phụ sao? hoàng, Lý đại nhân lập nhiều công lao, xin người tha Thần cho. không dám. Thần tuân chỉ. Đại nhân, Tề vương tài năng, không nên giữ lại. Thần cáo từ. Cắt đứt cánh tay của ngươi, ta quyết định sẽ giành ngai vàng này. Hôm nay đến đây thôi, nghỉ sớm đi. Đồ khốn sinh ra bởi một cung nữ, ta sẽ giết người. Và Tần gia, đồ chó cái đó, dám giúp ngươi và cắm sừng ta. Đang nói vớ vẩn gì vậy? Đừng đổ oan người khác, những bài thơ này. Đều là do bản vương làm. Tam ca, muốn giết bản vương. Phải làm nhanh lên. Cứ nghi ngờ đi, ta muốn ngươi phải xung đột với Tần gia. Tần Trọng Dũng dám lét lút giúp lão bát. Những bài thơ đó đều do cha con họ Tần làm ra. Bây giờ nếu ta đe dọa lão một chút, lão già đó sẽ bộc lộ điểm yếu. Phải chăng ngài đã quên? Vấn đề nước Tần sụp đổ đã được Tần Trọng Dũng nêu ra. Chưa kể, Mọi hành động của lão bát gần đây, bản vương biết tất cả mọi thứ. Hắn chưa bao giờ nghiên cứu lịch sử cả. làm sao nó có thể? Điện hạ, Quý vị đang xem ta trên biết kênh một kỹ nữ, YouTube Kịch nó ngắn có thể review. hủy hoại danh tiếng Chúc của quý vị Tề có vương. những phút giây thư giãn. Điện hạ. Thừa tướng, ta đã biết mối hận thù của ông với Huyền Vương. Ông vẫn muốn cưỡi lên lưng hổ sao? Cha, con đã kể cho cha nghe chuyện này hôm đó. Phụ hoàng sắp tổ chức tiệc sinh nhật. Nhờ hai người nói. Bài thơ của Tề Vương được viết bởi Minh Thành Hữu, học giả hàng đầu của Kinh Kha. Điện hạ, làm vậy ổn chứ? Muốn bảo vệ Tần gia, hãy làm như ta nói. Tại sao điện hạ lại giúp đỡ ta? Tại sao ta nên giúp đỡ lại? Con người sống phải biết đấu tranh. Bản thân ta là hoàng tử, không đấu tranh sẽ chết. Điện hạ, ngài cũng muốn tranh đấu ngai vàng. Nhưng người không có tiền và quyền lực, không có cận thần hỗ trợ, Bây giờ Huyền Vương hùng mạnh, chỉ cần giơ tay lên. sẽ khiến chúng ta chết không có chỗ chôn. Cận thần không phải đang ở trước mặt cô sao? Đừng đùa như vậy. Điện hạ, xin mời. Khoản chi cứu trợ thiên tai của thừa tướng bị Huyền Vương cướp. Không thể phục hồi, cứu trợ thiên tai không thể hoàn thành. Nỗ lực vô ích, bị Huyền Vương khống chế, để thoát tội ông đã đầu hàng Huyền Vương. Để hoàn thành cứu trợ thiên tai. Vậy thì sao? Ngay cả khi người nói sự thật, bệ hạ cũng không tin đâu. Thật đáng tiếc, thật đáng tiếc. Huyền Vương đã dùng ông làm con tốt. Buộc Quyển Nhi đến gài bẫy ta. Điện hạ, nói tiếp. Ngài có giải pháp nào? Giải pháp của ta nên đợi thừa tướng đọc rồi mới quyết định. Điện hạ có thể có giải pháp gì? Cái gì? Tề Vương đại tài, lão thần xin đi theo sự dẫn dắt của điện hạ. Ta sẽ không hợp tác với Huyền Vương vu khống ngài. Cha đang nói gì thế? Hắn thực sự có cách. Không, ta muốn ông hợp tác. Diễn một vở kịch. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Việc chuẩn bị cho bữa tiệc sinh nhật của bệ hạ đã hoàn tất. Chúng ta được lệnh đặc biệt triệu Tề Vương vào cung. Cái đó, Cảm ơn vì công công đã báo tin. không biết tam ca của ta đã tặng ta món quà gì nhỉ? Nghe nói Huyền Vương đi Giang Nam, Truy tìm rượu cổ bị phong ấn suốt 30 năm. có thể xem là rượu ngon nhất. Điện hạ nên cẩn thận khi tặng quà.
cũng tiến công công. Ta biết rồi. Nhi thần. Bái kiến phụ hoàng, bát đệ thay đổi rồi. Đã biết quan tâm đến phụ hoàng, do ta còn chuẩn bị lễ vật tặng phụ hoàng, nên đến muộn chút. Tam ca, không cần phải lo lắng, Nhi thần chúc phụ hoàng. phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Cách ăn nói đã rất lưu loát. Ngồi đi. Có lẽ Tề Vương chắc chắn đã chuẩn bị một báu vật quý hiếm, Đó là lý do tại sao đến muộn. thật có lòng hiếu thảo, xin bệ hạ đừng trách móc. Hoàng hậu nói phải. Phụ hoàng, đây là Long Hoa Xuân 30 tuổi mà Nhi thần đã tìm được. Chúc phụ hoàng càn khâu thịnh vượng. Huyền Nhi rất biết quan tâm. Tề Vương đã chuẩn bị kỹ lưỡng như vậy. Người đã chuẩn bị qua gì? Bát đệ là một tay chơi, đến mức tán gia bại sản. Có thể tặng qua gì? Khởi bẩm mẫu hậu, Nhi thần cũng tặng rượu. Rượu sao? Bát đệ, ngươi thật khéo chọn quà. Tề Vương của ta chưa nói với ngài sao? Tại sao ngài lại dâng lên cái này? Ngươi không để tâm đến tuổi thọ của phụ hoàng mình sao? Vì ta phát hiện ra loại rượu hào hạng. Nên ta mới xin một bình về tặng phụ hoàng. Không có loại rượu nào có thể so với Long Hoa Xuân này. Vì thế không có ai Quý nói vị gì đang đâu. xem trên kênh YouTube Huyền Nhi, kịch ngắn review. Đừng suy Chúc đoán quý vị lung có tung. những phút giây thư giãn. Tề Vương sao có thể là loại người không quan tâm đến phụ hoàng mình được? Tề Vương đã suy nghĩ rất nhiều, còn đến muộn như vậy. Rượu này tặng phụ hoàng chắc là đáng để chờ đợi. Phải không? Mẫu hậu nói rất đúng. Rượu của Nhi thần, Đương nhiên, đó là loại rượu ngon nhất thế giới. thần tiên uống cũng phải khen. Rượu hàng đầu. Rượu ở thế giới này có thể so sánh với Long Hoa Xuân 30 năm này sao? Bát đệ, ngươi ở trước mặt các đại thần, nói những điều như vậy, có chút dối trá. Tam ca, hương vị Long Hoa Xuân đậm đà của ngươi có quá nhiều tạp chất và nồng độ cồn cao. Có gì đáng để thưởng thức chứ? Ngươi, Được, bát đệ, hôm nay đẹp trời, hãy để mọi người thưởng thức. Liên Nhi, mang rượu nút lá chuối vào đây. Đây là chai thủy tinh. Nó to quá, chẳng phải Tề Vương rất nghèo sao? Một chai thủy tinh lớn vậy, ta sợ rằng nó trị giá hàng ngàn vàng. cả nước này cũng không có bình thủy tinh lớn như vậy. Rất tốt, mang lên chậm xem. Cái này không chỉ lớn, Quan trọng hơn là nó rất trong suốt. không có một tạp chất nào trong đó. Cái chai này, Đúng là bảo vật quốc gia. Đừng tự hào, còn rượu thì sao? Thứ chúng ta uống là rượu chứ không phải chai. rượu này của Việt Nam phải không? Khởi bẩm phụ hoàng, đúng là vậy, Chấm mới nghe nói thấy. chứ chưa được thử. Nhờ con trẫm mới có phước này. Một hương vị hiếm có. Bệ hạ cẩn thận làm tổn hại long thể. Giờ rượu giả rất nhiều. Không sao. Trẫm thử một chút. Bệ hạ, bệ hạ, bệ hạ. Phụ hoàng không sao chứ? Lùi xuống. Hảo tiểu, trẫm chưa bao giờ uống rượu ngon như vậy. Bệ hạ nghiêm túc chứ, rượu này lại ngon hơn Long Hoa Xuân sao? Long Hoa Xuân là cái gì? Bổn cung không tin được. Cái này. Rượu này, mẫu hậu. Rượu này, Quý vị thấy thế đang nào? xem trên kênh Vô YouTube song. kịch ngắn rượu nút review. lá chuối này chưa Chúc phải quý là vị tốt có những nhất, phút giây còn thư vài giãn. loại khác ngon hơn. Nhi thần đã tiếp cận được công nghệ. Xin phụ hoàng cho Nhi thần mở bán rượu này. Không thể nào, có loại rượu nào ngon hơn rượu nút lá chuối này sao? Rất tốt. Trẫm sẽ giao việc bán rượu cho ngươi. Chúng ta cũng muốn nếm thử. Cảm ơn phụ hoàng. Tề Vương thật đáng khinh, buộc thầy phải từ chức, về vườn. Từ giờ không được vào kinh thành. Huyền Vương yên tâm, Ta đã bảo đệ tử xuất sắc nhất của ta phò tá điện hạ. diệt Tề Vương, điện hạ hãy yên tâm. Hãy để vấn đề này cho ta. Bệ hạ, hôm nay là sinh nhật của bệ hạ, Vi thần không nên nói nhiều. nhưng Lý Đại Nhân là người thầy của vi thần. Bệ hạ, những bài thơ do Tề Vương viết Đó là tác phẩm của vi thần. được đưa đến Học viện Hoàng gia để làm tài liệu, nhưng bị biến mất. Ai có thể ngờ lại rơi vào tay Tề Vương? Ai có thể ngờ rằng chính Tề Vương đã lấy nó? Lâm Trạng Nguyên, ngươi có bằng chứng không? Bệ hạ, Lâm tiên sinh là học giả số 1 ở kinh thành, nổi danh như cồn. Sẽ không vô cớ buộc tội Tề Vương. Đúng vậy, Lâm tiên sinh có tài năng vô song. Tại sao lại cướp thơ của Tề Vương? Tề Vương thất học. Lâm Trạng Nguyên là bậc thầy về cả thơ và văn xuôi,
chắc chắn sẽ không làm vậy. Tam ca của ta, Lại tạo ra đám đông náo nhiệt. thật là một ý tưởng ngu ngốc. Im miệng. Có bằng chứng không? Thần yêu cầu khám xét phủ Tề Vương. Tập thơ của thần, Thần nhìn sẽ phát hiện ra ngay. Người rất tự tin. Sát phủ Tề Vương. Bệ hạ, tìm thấy một tập thơ. Thưa bệ hạ, đây là tập thơ của thần. Tề Vương, ngươi giải thích đi, phụ hoàng binh xét, có kẻ ác vu oan, gài bẫy nhi thần. để tập thơ đó vào phủ. Là ai vu oan, gài bẫy ngươi? Lão Bát, hôm nay người Quý sẽ vị bị đang đánh xem bại. trên kênh Tam YouTube ca, Kịch ngắn review. Ngươi chuẩn bị sân Chúc khấu quý vị cho có ta. những phút giây Làm thư sao giãn. ta có thể không diễn? Hôm nay bản vương sẽ nổi tiếng. Vì phụ hoàng ta và các đại thần có nghi ngờ. Vậy mời các vị đưa ra đề, Về thơ và văn học, và ta sẽ làm đó. Tề Vương, có biết mình đang nói gì không? hành động liều lĩnh, sao dám khoe khoang như vậy? Hắn rất tự tin. Chẳng lẽ Tần Trọng Dũng đã nói trước với hắn, để hắn chuẩn bị trước? Điện hạ Ngọc Vương, hãy thực hiện điều này một Không cách chỉ nghiêm nghiêm túc. túc, Bản vương muốn tăng tiền cược. Bản vương làm được, ngươi phải tự sát. Ta không làm được, tước bỏ Tề Vương, ngươi dám không? không ai biết tất cả mọi thứ. Không ai có thể sáng tác thơ, lời, nhạc theo ý Chưa muốn. kể ngươi là phết vật. Hôm nay người sẽ bị đánh bại. Được. Ta đồng ý. Xin bệ hạ làm chứng. Nghịch tử, ngươi muốn làm chấm tức chết. Xin bệ hạ bình tĩnh. Nếu dám nói như vậy thì nhất định phải có tài năng này. Nó thì có tài năng gì? Chỉ biết chơi bời. Đây mới là lần đầu nó làm thơ. Để chấm xem ngươi làm được gì. Nhi thần xin phép. Bát đệ, lần trước đã làm một bài thơ 7 bước, hôm nay thể hiện lại đi. Quá vĩ đại. Ai có thể làm thơ trong 7 bước? Thơ đi ăn cắp. Tất nhiên là nhanh rồi, nếu tự làm đó. Nhi thần đã làm được. Hai tấm thân đi đường, trên đầu 4 khúc xương. Gặp nhau tựa sườn núi. Bỗng đầu nỗi chiến trường. Đôi bên đua sức mạnh, một địch lăn xuống hang. Đâu phải thua kém sức. Chẳng qua sự lỡ làng. Hảo thơ. Không thể Quý nào, vị đang xem làm trên sao kênh có thể được. YouTube Lâm Trạng Kịch Nguyên ngắn còn review. muốn nói, Chúc quý Là vị ngươi có viết những bài phút giây này. thư giãn. Phụ hoàng, chỉ một bài là chưa đủ. xin mẫu hậu ra đề thứ hai. Xem ngươi còn làm được không? Một không được thì 10. 10 câu không được thì 20 câu. Hãy xem ngươi làm thế nào. Bổn cung dạo này thích ăn mít. Tề Vương có biết làm thơ không? Đặt câu hỏi theo cách này quá chậm. Các vị lên hết đi. Ta sẽ làm từng bài một. Tề Vương thực sự không biết trời cao đất dày. Ngông cuồng, Vì Tề Vương đã nói như vậy, nên mỗi người hãy đặt một câu hỏi. mẫu hậu tốt bụng. Hàng chục câu hỏi bao gồm thơ, lời, nhạc và tiêu đề cũng được viết. Xem người chết thế nào. Tề Vương muốn làm thơ, lão nô sẵn sàng phục vụ. Liệu Tề Vương điện hạ có thể một lúc làm nhiều như vậy không? Thưa thầy, không ai có thể làm được điều này. Đúng là ngông cuồng. Để xem ngươi làm thế nào. Tề Vương à Tề Vương, ngươi yêu cầu ta hợp tác. Nhưng ngươi thực sự có thể làm được không? Tề Vương điện hạ không làm được thì cứ bỏ cuộc. Tề Vương điện hạ, nếu không làm được, cứ nói ra. Đừng phải tự mình chịu khổ. Mở mắt cho lên. Vểnh đôi tai lên mà nghe cho rõ. Được, ta sẽ mở to mắt ra và nhìn. Ngươi còn ngạo mạn đến lúc nào? Câu thứ hai. Đề tài, cổ mít. Thân em như cổ mít trên cây. Da nó xù xì múi nó dày. Quân tử có yêu xin đóng cọc. Đừng mân mó nữa nhựa ra tay. Hảo thơ. Mít già, cần đóng cọc tre vào đem đi phơi nắng cho chóng chín. Câu thứ ba. Đề tài. Vần ôn, ngẫm nghĩ tìm tòi, họa vần ôn. Kỹ càng Quý vị ghép đang chữ, xem trên chưa kênh nhầm lộn. YouTube Kịch ngắn review. Háo hức vì Chúc quý vui, vị có lời những chẳng phút giây hốn. thư Khởi giãn. bài này, chắc độc tôn. Bài này hay hơn bài trước. 3 bài thơ tưởng bậy mà không bậy, hay tuyệt. Câu thứ 25. Đề tài. Họa vần đuôi.
Khơi dòng góp ý để thơ xuôi. Chớ được hờn ghen bởi vận uôi. Dẫu bỏng đau lòng khuyên phải nguội. Cay dù nóng dạ. Nhắn nên nguôi. Thêm một kiệt tác lưu danh thiên cổ. Trời ơi, Tề Vương Điện Hạ muốn lưu danh vào lịch sử. Tiêu đề 26. Dự giờ. Nhớ thời còn đi học, ngày mai có dự giờ, cô giáo thường giảng trước, dặn về học nghe Khi chưa. khách mời vào lớp, hát bài hát thật hay. Sau khi cô giới thiệu, nhớ là phải vỗ tay. Cô chỉ ngày hôm ấy, 5 bạn ấy trả lời. Nhưng mỗi khi cô hỏi, ai cũng phải giơ tay. Nhớ mấy ông hay quậy, hôm ấy bỗng ngoan hiền. Sau mỗi khi cô hỏi, xin phát biểu đầu tiên. Rồi hôm sau tiếp diễn, lớp nhún nháo lại liền. Bây giờ ngồi nhớ lại, lớp mình toàn diễn viên. Bệ hạ, Tề Vương lẽ ra phải là người tài ba nhất. Làm sao có thể được? Bệ hạ, Tề Vương thực sự là một bậc thầy giãn trần. Chấm thật không ngờ. Đúng là con trai của ta. không, điều này hoàn toàn không thể. Trên đời này không có ai có tài năng như vậy. Giỏi cả thơ và nhạc. Lại kiếm được chai thủy tinh và rượu Việt Nam. Lão Bát, người che giấu rất giỏi. Bản Vương nhớ có một bài viết khác. Sẽ để ngươi chết trong tuyệt vọng. Ngươi, ta không tin. Ngươi cũng có thể làm văn xuôi. Ta thường. Tới bữa quên ăn, nửa đêm vỗ gối, ruột đau như cắt, nước mắt đầm đìa. Chỉ căm tức chưa xả thịt luột ra, nuốt gan uống máu quân thù. Dẫu cho trăm thân này phơi ngoài nội cỏ, nghìn sắc này gói trong da ngựa, ta cũng vui lòng. Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Ngươi, gian dựng và lan truyền tin đồn, ta thua ngươi. Nhưng ngâm thơ, ngươi không có cửa. Trở thành học giả hàng đầu, ta không thể. Nhưng là một con người, ngươi không thể. Những kiệt tác được người đời lưu truyền, thật lãng phí khi đối phó với ngươi. Sự việc nghiêm trọng rồi. Nếu ta không giết người, Thế không phải là con người. Hài Nhi, làm rất tốt. Hãy qua đây. Lâm Thành Vân, ban cho tội chết, treo cổ ngoài công thành. Đây là số phận vu khống hoàng tử. Phụ hoàng, Nhi thần có một thỉnh cầu. nói, Khẩn cầu phụ hoàng. ban hôn Tần Nguyệt Nhi cho Nhi thần. Cái gì? Điều này sao có thể? Con gái thừa tướng đã được chọn gả cho tam hoàng tử. Lão thần, tùy bệ hạ quyết định. Tần Trọng Dũng, Ngươi nói gì? Tần Trung Dũng thật to gan, dám thông đồng với lão Bát. Phụ hoàng, Nhi thần từ lâu đã ngưỡng mộ Tần tiểu thư. Vô lý. Phụ hoàng, Nhi thần có việc muốn báo cáo. Nửa tháng trước, Tần thừa tướng chỉ đạo cứu trợ thiên tai. nhưng vẫn chưa được thực hiện, gửi tiền tận tay. Nhi thần nghi ngờ Tần thừa tướng biển thủ tiền cứu trợ. Không ổn rồi. Có lẽ hôm nay ta sẽ chết. Bẩm bệ hạ, Đi cứu trợ, thừa tướng chỉ mang theo chút bạc. nói là cứu trợ thiên Nhưng tai, nạn nhân để cái ăn phải lao động nặng nhọc. thậm chí bỏ tù nạn nhân. Về tiền xây dựng kè. Ông ta còn bí mật giao nó cho Tề Vương. Cái gì? Có chuyện này sao? Bệ hạ, trong cung có tin đồn Tề Vương và Tần Uyển Nhi ngoại tình. Chẳng lẽ Tề Vương đã bí mật cấu kết với thừa tướng? Phụ hoàng, Nhi thần và thừa Quả tướng. thực là bí mật thông đồng. Phụ hoàng nghe chưa? Hắn đã thú nhận tội. Bệ hạ, phải trừng trị thật nặng. Hoàng tử thực sự cấu kết với cận thần. Bệ hạ, Tội này phải xử thật nặng. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Nghịch tử, Kịch Ngắn Review. làm chấm thật thất Chúc vọng. quý vị giam có vào những đại phút giây lao. thư giãn. Bệ hạ bình tĩnh. lão thần xin tự bào chữa. Thừa tướng, còn gì để nói nữa? Nhân chứng, vật chứng có đủ, vẫn còn rào Sân biện. khấu lại tiếp tục. Sau khi hạ màn, tài năng, danh tiếng và uy tín của ta sẽ đạt đến đỉnh cao. Nói, không giải thích cho rõ. Chấm chu di cửu tộc Tần gia. Lão thần đảo dám tham nhũng. Lũ lụt đi kèm bạo loạn, đợt hoạt động cứu trợ thiên tai đầu tiên bị phiến quân ngăn chặn. Lão thần cử người đi điều tra. Tướng Tôn Tông được cử đi. Tôn tướng quân, có chuyện này không? Bệ hạ, phải cảm ơn Huyền Vương vì đã tiến hành huấn luyện quân sự nghiêm túc. Đã quét sạch bọn cướp trong một đòn, tiêu diệt bọn cướp. Vậy ngân lượng đâu? Bẩm điện hạ, thuộc hạ vẫn chưa kịp báo Tam cáo. ca, thấy kế của ta thế nào? Ngươi. Được lắm. Bệ hạ khen ngợi, ngài khiêm tốn làm gì? Tần thừa tướng, Giỏi lắm, dám câu kết lừa bản vương. Tiêu diệt bọn cướp sau lưng ta. Tôn tướng quân, tên ngốc này. Chuyện này, ngươi phải sửa sai. Kế hoạch độc ác của Tề Vương
Huyền Vương sẽ ghét tướng Tồn đến chết. Bệ hạ, Tần thừa tướng không tham nhũng, nhưng lần này gần đây, buộc các nạn nhân lao động nặng nhọc và giao quỹ cho Tề Vương. Giải thích thế nào? Đúng như vậy, Bát đệ đã làm gì với số quỹ đó? bên trong sợ có sự thông đồng tham nhũng. Tề Vương, còn gì để nói nữa? Khởi bẩm phụ hoàng, Là Nhi thần cấu kết với thừa tướng, thảo luận các biện pháp cứu trợ thiên tai. cứu hàng trăm ngàn nạn nhân. Con số thật nực cười. Ngươi dùng cách gì khi chưa từng tham gia triều chính? Bát đệ còn không nhận tội. Tề Vương, ngươi đã làm gì? Hãy nói ra và để mọi người thảo luận. Nực cười. Ngươi thì biết gì mà đòi nói về cứu trợ thiên tai? Bệ hạ minh xét, điều Tề Vương nói là đúng. Đó là chiến lược cứu trợ thiên tai của Tề Vương. Cách làm này sẽ mang lại lợi ích cho người dân. Được rồi, trẫm muốn xem qua. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nạn nhân phải lao động nặng nhọc, chuyện nực cười nhất trên đời. Không giúp được gì thì im miệng. Hãy mở to mắt và bành tai lên. Ta làm thế nào? Lố bịch. Tần thừa tướng đã xạo ngôn rồi. Ngươi còn hùa theo ông ta. Đại sự quốc gia, lão thần không dám nói vớ vẩn. Đây là kế sách của Tề Vương. Một chính sách an dân. Chính sách an dân. Tần thừa tướng, sao ông dám nói như vậy? Những lời này, trẫm thực sự không thể hiểu được. Tề Vương, hãy giải thích cho mọi người rõ. Nhi thần tuân chỉ. Thiên tai cộng thêm dịch bệnh, nếu chỉ phát đồ ăn, Nạn nhân vẫn hoảng loạn. không có gì làm, sẽ gây ra bạo lực. Bảo ngươi nêu ra chiến lược, đừng kể lại chuyện mà ai cũng biết cả. Phụ hoàng, chính sách đầu tiên, có làm mới có ăn, phát lương cứu trợ, Nhưng nạn nhân phải tham gia đắp đê. phải lao động, sao biết họ không nổi loạn. Bệ hạ, làm việc này, nạn nhân sẽ không nổi loạn. Không chỉ giải cứu nạn nhân mà còn xây được đê điều, nạn nhân không được quản lý mới gây rắc rối. Không thể nào. Vậy tại sao nạn nhân lại bị bỏ tù? Lũ lụt kèm theo dịch bệnh, Bỏ tù nạn nhân thảm họa là chiến lược thứ hai. phụ hoàng, đó là giam họ Là lại. cách đơn giản để ngăn cách. Người mắc bệnh cần được cách ly, theo dõi, Sau 7 ngày không có chuyện gì sẽ thả ra. đồng thời đun sôi nước để khử trùng. Nước uống phải đun sôi. Chấm chưa hiểu việc khử trùng và việc cô lập này. Nguồn nước chứa đầy 6 trùng. Bệnh dịch lây lan qua 6 trùng. Đun sôi có thể tiêu diệt hầu hết 6 trùng. Vô lý. Vi trùng là thứ gì mà có trong nước, Lão thần chưa bao giờ nghe thấy. nhưng khi thực hiện nó, bệnh dịch đã giảm bớt. Vậy là nó hiệu quả. Lần này, đúng là trận chiến giữa nước và lửa. Tề Vương, muốn phần thưởng gì? Phụ hoàng khoan đã. Ngay cả khi chiến lược này có hiệu quả, nhưng thừa tướng không nên cấp kinh phí cho Tề Vương. Đúng vậy, sao có thể lợi dụng quyền lực để trục lợi cá nhân? Bệ hạ biết điều đó. Việc làm này không nhằm mục đích trục lợi cá nhân, vì Tề Vương đã phát minh ra một giải pháp cứu trợ có ích trong thời điểm này, trường tồn mãi mãi. Lại nói rằng Tề Vương nghĩ ra một phát minh. Thật nực cười phải không? Quý vị đang xem Phụ trên hoàng, kênh YouTube Nhi thần đã phát Kịch minh ngắn ra một review. vật liệu Chúc quý vị có không những cần phút dùng giây bùn, thư giãn. cũng có thể xây nhà, còn xây dựng nhà kiên cố. Dám nói nhảm, ở đâu có phát minh như vậy? Vô lý, Nếu không đúng, sao thừa tướng dám lấy kinh phi cho phủ Tề Vương? Ông ta không sợ chết sao? Lão Bát, thật sự có chuyện này. Bẩm phụ hoàng, vật liệu này được làm từ đá vôi, đất sét và quy ngơ sắt được rèn ở nhiệt độ cao. sau đó được lọc và nghiền thành. Nhi thần gọi đó là 11 măng. Vô lý. Vì lợi ích cá nhân đã bỏ qua hàng trăm ngàn người dân. Không xứng là trụ cột triều đình. Khẩn cầu bệ hạ xử tử Tề Vương. Trả lại công đạo cho người dân. Nếu những gì ta nói là sự thật, đại nhân sẽ làm gì khi phạm tội thiếu tôn trọng? Nếu ngươi làm được, bản quan sẽ cởi bỏ chức mũ ông xa. Đưa cho Tề Vương về làm một mã phu. Ngươi làm mã phu rồi, đừng làm ngựa chết. Tề Vương, sao dám sỉ nhục ta? Giết Lâm Trạng Nguyên chưa hề gì, giết thêm tên này thì cánh tay của Huyền Vương mới đứt được. Phụ hoàng, Tống đại nhân không tôn trọng Nhi thần. Nhi thần sao chịu được sự sỉ nhục này? Ta muốn người đánh cược mạng mình. Nếu ta nói dối, ta sẽ tự sát để cảm tạ trời đất. Nếu ta nói đúng, Tống gia người sẽ chịu chết. Người có dám không? Ngươi, Người cái gì vậy? Tống đại nhân, không dám sao? Lão Bát, đừng tự phụ. Tống đại nhân là đại thần lâu năm, Sao người dám? ta thấy Tam Ca cũng không tin. Dùng danh hiệu hoàng tử cá không? Hỗn xược, danh hiệu này là do bệ hạ ban tặng, lại dám dùng nó để đánh cược. Hoàng tử đánh cược mạng với đại thần. Thật là nực cười. Mẫu hậu, Nhi thần không kiêu ngạo,
Trong nhà lại không có vàng bạc gì, chỉ có thể dùng danh hiệu này ra cược. Bệ hạ, vi thần nguyện ý cược với Tề Vương. Tề Vương làm được vật liệu như vậy, Vi thần chết thay trăm ngàn nạn nhân. cũng xứng đáng. Tề Vương à Tề Vương, rốt cuộc thì ngươi vẫn còn quá trẻ. Nếu ngươi làm được, ta sẽ dương cao biểu ngữ của hàng trăm ngàn nạn nhân. Làm sao bệ hạ có thể giết được ta? Nếu ngươi không thể làm được, Quý vị đang xem trên kênh YouTube Một hoàng tử Kịch và ngắn một đại review. thần lại ở Chúc giữa quý đại vị điện có đánh những cướp, phút giây thư không giãn. ra thể thống gì. muốn cực sao, Được rồi, trẫm hứa với ngươi, Tề Vương, mang 11 măng lên, cho mọi người xem. không tiện trưng bày ở sảnh chính. Xin phụ hoàng ra ngoài. Trẫm muốn xem ngay bây giờ. Bát đệ, 11 măng của ngươi ở đâu? Một thứ không tồn tại, tất nhiên sẽ không lấy ra được. Xi măng của ta đã được đưa vào sản xuất từ lâu. Ngươi vẫn còn mắng ta. Vì Tống đại nhân đã nóng lòng như vậy, bản vương sẽ mang ra thành phẩm. Người đâu, mang 11 măng, chậu đựng cùng nước đến đây. Cứ làm những gì ta đã nói với người trước đó. Xây dựng lại bức tường. Bát đệ, đây là phát minh của ngươi, thứ này để xây dựng thành phố, mà nó không có độ dính. Bệ hạ, rõ ràng Tề Vương đã nói dối, không có thứ gì gọi là 11 Đó măng. là hắn câu kết với thừa tướng để tham nhũng. Để hàng trăm ngàn nạn nhân chịu khổ. Tề Vương, ngươi giải thích đi. Phụ hoàng, đợi chút. Xi măng cần có thời gian để khô. Bát đệ, ta nghĩ người muốn trì hoãn thời gian. Phải mất bao lâu? Khởi bẩm phụ hoàng, phải mất tới 3 ngày. Hả? Vậy trẫm cho người 3 ngày. Bát đệ, Tam ca sẽ đợi 11 măng của ngươi thể hiện sức mạnh. Mọi người nhìn xem, Quý vị đang đây xem là trên thứ kênh ta YouTube dùng để sửa Kịch chữa ngắn đề điều. review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. người đâu, đập nó. Tốt, Đúng là con trai của ta. trẫm sẽ ban hôn cho ngươi. Với loại 11 măng này, Chúng ta sẽ không lo nữa. phụ hoàng, nhi thần xin phép. Tống đại nhân, ngươi định làm gì? Nên giữ lời hứa. Ta là quan tam phẩm trong triều. Bệ hạ. Dám giết mệnh quan, Phải cảm ơn Tam ca đã trao cho ta cơ hội thể hiện mình. được lắm. Lão già chết tiệt, dám cướp công của ta, ai biết lần sau, lão có định giết ta không? Ngươi sợ cái gì? Nếu Tề Vương chặn đường, hãy loại bỏ Tề Vương. Đúng vậy. Đừng hòng thắng được ta. Còn muốn bán rượu, cứ mở đi. Bệ hạ thực sự đã ban hôn. Còn sai được sao? Tiếp tục chuyện hôm đó đi. Hôm đó, chúng ta còn chưa xong việc. Uyển Nhi sẽ làm bất kỳ điều gì điện hạ muốn. Cha đến rồi. Điện hạ không nên bất cẩn. Mặc dù lần này thắng lớn, nhưng Huyền Vương vẫn nắm quyền và đối lập. Xin hãy nói chi tiết. Khắp nơi, Những cửa hàng rượu đều là người của Huyền Vương. Lão tướng nghe nói, Huyền Vương bắt đầu đối phó lại rồi. Điện hạ, ngài định làm thế nào? Muốn đội vương miện, phải chịu được sức nặng của nó. Ta vẫn phải kiếm tiền từ việc bán rượu. Ta chỉ cần ra ngoài, mang theo chai nút lá chuối, rượu thời xưa sao so được. chỉ cần đánh bay được rượu cũ. Ngươi lấy gì đấu với ta? Buổi nếm thử rượu do Tề Vương tổ chức bắt đầu. Ngay bây giờ, những mỹ nữ ngọt ngào sẽ trực tiếp mời mọi người rượu. Cái này là cái gì? Có thể nói chuyện. Phải chăng có người đang ẩn náu trong chiếc hộp nhỏ này? Bát đệ, ngươi làm gì vậy? Nó giống như con ốc xà cừ, có thể tạo ra âm thanh. May mắn là nhiều thứ theo ta, còn có chiếc di động luôn bên mình.
Ta đã đi nhiều nơi, nhưng chưa thấy mỹ nữ ăn mặc gợi cảm như vậy. Mặc sexy quá, có khi ta hồi xuân rồi. Sao ta thấy hấp dẫn đến thế? Tam ca, thích sao? Thật không đứng đắn. Lão bát, chiếc váy này đến từ đâu? Ngươi cho trẫm một bộ. Phụ hoàng, yên tâm. Nhi thần còn nhiều thứ lắm, Phụ hoàng, bát đệ thất học và thiếu kỹ năng, luôn làm điều trái đạo đức. thật là xấu hổ cho hoàng gia. Tam ca, có muốn một bộ không? Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý Phụ vị có hoàng, những phút giây sứ thư giả giãn. Khiết Đan đã đến kinh thành và cũng đang ở đây, nên tiếp đón chu đáo bọn họ. Lão bát, những người phụ nữ này thật lộng lẫy. Danh tiếng loại rượu này sao lại lan nhanh như vậy? Đúng vậy, sứ thần Khiết Đan bạn như sẽ sớm vào cung. Người cổ đại sao hiểu các chiến lược tiếp thị hiện tại. Những ngày qua ta làm truyền thông cộng với bữa tiệc này. Sứ giả Khiết Đan sao có thể không quan tâm. Phụ hoàng yên tâm, nhi thần sẽ tiếp đãi họ. Bát đệ, đừng trì hoãn thời gian, để xem ngươi có thể làm gì. Nào, xin mời. Hoàng tử, công chúa Vạn Như, đồ uống hôm nay thế nào? Ai đã làm phiền ta khi ta đang uống rượu? Ngươi không nghe thấy gì à? Ra khỏi đây. Lão bát, công chúa Vạn Như, sao ngươi lại tiếp đón ở đây? Bát đệ, ngươi thật tự phụ. Thực sự làm phiền. Hai người hiểu lầm rồi. Được biết hai vị ở đây, ta đích thân đến tặng hai vị một bình rượu. Rượu này tên là rượu nút lá chuối. Tiểu tử, nếu ngươi dám dối ta, ngay cả hoàng đế cũng không cứu được ngươi. Hoàng tử Khiết Đan không thích loại rượu này. Hoàng tử, rượu này rất tệ phải không? Đáng tiếc, chiếc bình này lại bị đập tan. Hạ Hoa Xuân chẳng là gì cả. Có rượu ngon như vậy mà không phục vụ sớm. Ta muốn rượu này. Ta đã nhận lời Hoàng hậu Trần Quốc, không đổi rượu. Làm thế nào đây? Hoàng đệ, vấn đề này phải báo với Khả Hãn. Đúng, công Đây chúa. là chuyện lớn. Ta là người kinh doanh. Lão bát, phải làm gì? Phụ hoàng yên tâm, Nhi thần sẽ giải quyết. hôm nay là bữa tiệc thử Quý vị rượu của đang ta. xem trên kênh YouTube Chính bệ hạ Kịch đã Ngắn ra lệnh Review. cho ta mở tiệc. Chúc quý vị Nếu có những rượu phút này giây thư giãn. Được công nhận rộng rãi, sẽ gửi đến ngươi. Ta hiểu rồi. Trần Hoàng tử, nếu không còn gì nữa, hãy đi đi. Đợi đã, Thêm đồ uống cho ta. thêm vài tay vị nữa, còn đòi lan can. Ta thành hoàng đế, ta sẽ tiêu diệt người. Sứ giả Khiết Đan muốn rượu nút lá chuối. Tam ca, có lẽ là ta đã thắng. Công chúa Vạn Như, còn chưa đồng ý mà. Nếu ngươi không nói rượu này tệ, sao có chuyện này được? Nếu không có sự thông minh của lão bát, hậu quả có thể rất thảm khốc. Phụ hoàng, Nhi thần chỉ có ý tốt thôi mà. Trẫm xem ngươi, chưa biết cách, Xử lý công việc chính trị. cần phải học hỏi, để phản xạ nhanh hơn. Phụ hoàng. Hảo Tam ca, lần này lại nhờ ngươi rồi. Phụ hoàng, lão bát, là ngươi ép buộc ta. Mẫu hậu phải giúp nhi thần. Phụ hoàng đã thu hồi quyền bán rượu. Tề Vương, Lại là Tề Vương. nhi thần ban đầu nghĩ rằng sẽ mất 10 ngày. Đồ uống đó sẽ không đổi tiếng. Ai biết được sứ giả Khiết Đan đã đến buổi tiệc đó. Lại đặt hàng rượu nút lá chuối. Bổn cung đã bảo ngươi rồi. Ai chặn đường ngươi, thì ngươi loại bỏ người đó. Mẫu hậu muốn con sát hại lão bát. Nếu phụ hoàng biết chuyện, phế vật. Huyền Vương thiếu quyết đoán, sao có thể ngồi lên ngai vàng? Ta có cách riêng của ta. Người đâu? Triệu Tôn tướng quân đến gặp ta. Mẫu hậu, tên ngốc đó, đã bí mật giết chết Quý đám vị cướp đang của xem Nhi trên thần. kênh Nhi YouTube thần còn chưa Kịch tìm Ngắn ra Review. lý do để tiêu Chúc diệt quý vị hắn. có những phút giây thư giãn. Bây giờ là lúc tuyển người. Muốn chọc tức bổn cung chết à? Mau,
Truyền hắn vào cung. Không ngờ lại kiếm rất tốt. Đã có tiền để làm đại sự. Sức mạnh phải đến từ nòng súng. Để thành công cần có sức mạnh quân sự. Cứu ta, cứu ta, cứu. Hoàng tử, có chuyện gì đã xảy ra vậy? Hắn là Tề Vương. Có giết luôn không? Hoàng hậu đã lệnh, giết sứ giả. Bỏ qua Tề Vương. Để Tề Vương chịu tội. Ngươi còn không đi, muốn chết sao? Không ổn, họ ám sát hoàng tử Khiết Đan, lại để ta đi. Mà không sợ lộ, là họ muốn vu oan cho ta. May là mình có dùi cui điện. Có biết đó là ai không? Đó là hoàng tử Khiết Đan. Đúng rồi. Dám giết ta sao? Nói lại lần nữa. Người cút hoặc bị giết. Dám hung hăng trước bản vương. Sao ngươi lại hung dữ vậy? Giết chúng ta, người sẽ chết. Chắc lại là Huyền Vương. Ta có điện thoại, sẽ vạch trần ngươi. Nói đi, ai cử người đến? Đừng mong chúng ta nói. Đừng làm vậy. Tôn tướng quân, nói chúng ta giết hoàng tử Khiết Đan, rồi đổ lỗi cho ngươi. Tôn Tiêu, thượng thư bộ binh, đó là người giết bọn cướp. Hắn ta tệ đến mức này sao? Vậy người đứng sau là ai? Chẳng lẽ, nói, ai đứng sau Tôn Tiêu? Nếu ta nói, kinh thành sẽ bị rung chuyển. Người chắc chắn muốn nghe. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Ai đã làm? Kịch ngắn review. Nói mau. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Là hoàng hậu nương nương ra lệnh. Tề Vương, ta sẽ đợi người ở dưới. Ta sẽ chơi người đến chết. Quả nhiên là cô ta. Cuộc chiến càng khốc liệt. Ta phải nhanh chóng chuẩn bị. Là vì ngươi, tên Tề Vương khốn nạn, khiến ta suýt chết. Sao không quỳ xuống xin lỗi? Thế nào? Hoàng tử Khiết Đan muốn giết ta sao? Sao ngươi dám hôn với ta? Ngươi muốn gì? Ngươi dám xúc phạm tới ta? Ngươi dám giết ta? Khiết Đan chắc chắn sẽ gửi quân. Nói lời vô nghĩa. Ta đã ngứa mắt ngươi từ lâu. Hơn nữa là hoàng hậu muốn giết ngươi, buộc tội bản vương. Sát thủ cũng đã chết. Ngươi muốn đổ lỗi cho ta, vậy thì ta sẽ dùng chính cách này. Buộc tội lại ngươi. Xem ngươi sợ không? Nương nương, sát thủ báo về. Hoàng tử Khiết Đan chết thảm tại chỗ. Có vẻ như bây giờ ta đã thành công. Tốt. Hãy tự mình đi bắt Tề Vương. Vâng. Đừng lo lắng. Vậy hãy để bệ hạ xử tử Tề Vương. Bổn cung muốn ngươi lên ngôi. Ai chặn đường đều phải chết. Cảm ơn mẫu hậu. Tề Vương điện hạ, sao không thành thật nói, ngươi giết hoàng tử Khiết Đan? Tôn đại nhân, đây là cách ngươi xử án. Ngươi còn chưa điều tra, đã kết luận là bản vương. Hoàng tử Khiết Đan chết ở chỗ của ngươi. Vẫn còn chút máu trên người ngươi. Không phải ngươi thì là ai? Là ông muốn ta nói điều này đấy nhé. Hỗn xược. Bát đệ, đây là kết quả khi ngươi cản đường ta. Tam ca, sao ngươi tự tin vậy? Quý vị đang xem trên kênh YouTube Sao dám Kịch chế ngắn nhạo ta? review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Tôn đại nhân, hoàng tử phạm tội giống như thường dân. Người bình thường có thể bị trừng phạt, hoàng tử cũng thế. Huyền Vương điện hạ nói phải lắm. Ngươi đâu, dùng hình. Tôn đại nhân, cẩn thận hành động của mình. Các người không nghe sao? Còn không dùng hình. Dừng tay. Người to gan lắm. Người dám hành hình Tề Vương điện hạ sao? Ồn nào vậy? Mau cút khỏi đây. Huyền Vương uy nghiêm quá. Nhi thần không dám, chỉ là bát đệ đã giết hoàng tử Khiết Đan. Hắn lại còn rất tự phụ nữa. Ngươi nói gì? Hoàng tử Khiết Đan đã chết. Bệ hạ, hoàng tử Khiết Đan chết ở tháp Vọng Giang. Mọi bằng chứng đều chỉ ra Tề Vương điện hạ.
Ngươi luôn vô đạo đức, dám giết cả sứ giả. Có phải ngươi làm không? Bệ hạ, xin hãy nhìn vào dấu vân tay trên chuôi kiếm, Giống với Tề Vương. còn có biểu tượng danh hiệu Tề Vương. Tôn đại nhân, đó là một sự vu khống rõ ràng như vậy. Hoàng tử Khiết Đan kiêu ngạo, công khai chỉ trích Tề Vương. Tề Vương tức giận giết người. Ta hiểu rồi. Tề Vương điện hạ, không còn chuyện gì nữa, ngươi đi đi. Đợi đã, mang thêm rượu cho ta. Thêm vài tay vị nữa. Phụ hoàng, hãy nhanh quyết định. Công chúa Khiết Đan đã dẫn người xông vào cung. Tuyệt vời, tuyệt vời. Đúng ra mong đợi của Tôn đại nhân. Bố cục thật hoàn hảo. Bằng chứng, nhân chứng đủ cả. Vì sao Tề Vương không sợ hãi? Không thể, Quý vị màn đang kịch này xem rất trên kín kênh kẽ. YouTube Hắn sẽ Kịch không ngắn thoát review. được. Bệ Chúc hạ, quý vị có những hãy đặt phút vấn giây đề thư quốc giãn. gia lên đầu. Phụ hoàng, hãy xử tử lão bát. Lão bát sẽ hiểu cho cha. Nghịch tử, chỉ nghĩ thường ngày ngươi bướng bỉnh, sao giờ lại giết người? Lần này trẫm không thể giữ ngươi. Tề Vương có chuyện. Huyền Vương nhất định sẽ giết ta. Phụ hoàng, nhi thần muốn cho người xem một vở kịch. Bệ hạ, Tề Vương đúng là không biết ăn năn. Giờ vẫn còn muốn xem kịch. Tôn đại nhân, có liên quan đến ngươi. Ngươi cũng có trong vở kịch. Phụ hoàng hãy xem, cái này là cái gì? Sao có người bên trong? Lại còn di chuyển. Ta đã nói rồi. Thượng thư bộ binh, Tôn đại nhân. ông ấy sai ta đi giết hoàng tử Khiết Đan, đổ lỗi cho người. Cái thứ này, giải oan cho con ta. Tề Vương được trời ban phước. Ta đã lựa chọn đúng. Tôn đại nhân, người đã nghe gì chưa? Có giải thích gì không? Tại sao người giết người rồi đổ tội cho bản vương? Chưa chế tạo được súng, chưa có đội quân của mình. Kéo hoàng hậu về phe mình cũng là ý hay. Được rồi, đã tìm ra kẻ giết người, vụ án kết thúc. Đưa hắn đi. Xin bệ hạ tha mạng, đây chắc là yêu pháp. Vi thần hèn bọn sao dám hãm hại Tề Vương. Yêu pháp sao? Ta đã chuẩn bị một đoạn ghi âm. Tiếc là Tam ca không nói quá nhiều lời cay nghiệt. Đây là hậu của khi ngươi xúc phạm ta. Ta sẽ làm cho ngươi đau khổ đến chết. Hoàng tử phạm tội giống như thường dân. Lời nói vừa rồi, mọi người đều đã nghe thấy. Đây là yêu pháp sao? Huyền Vương, Tôn Tiêu, các ngươi giỏi lắm. Phụ hoàng bớt giận. Nhi thần bối rối, nói không suy nghĩ. Bệ hạ tha mạng. Bệ hạ tha mạng. Ta am hiểu lịch sử. Có cuộc đảo chính nào ta không biết. Ngươi còn muốn Quý đấu vị với đang ta? xem trên kênh YouTube Kịch Phụ ngắn hoàng, review. vấn đề này Chúc phải quý xử vị lý có những nghiêm. phút Nhất giây định thư không giãn. được tha cho hắn. Người đâu? Kéo hắn ra ngoài tràm. Còn ngươi, tước bỏ tư cách, tham gia công việc triều chính. Về suy nghĩ về những sai lầm phạm phải, chuyện này chưa xong như vậy đâu. Cảm ơn phụ hoàng, cảm ơn phụ hoàng. Tề Vương, ngươi sẽ chết rất thảm. Người nghĩ việc đơn giản thế sao? Ngươi cứ chờ đi. Dựa vào hoàng hậu. Mong công chúa Khiết Đàn cứu. Ngươi nghĩ bản vương không biết sao? Làm sao ngươi biết? Đừng nói nếu ngươi không thể nói ra. Biết chưa? Mang đi. Hoàng hậu đã câu kết với Khiết Đan. Phụ hoàng sợ Khiết Đan. Lúc đó, không khéo lại liên quan đến ta. Phụ hoàng, cần phải nói rõ. Với công chúa Khiết Đan. Hãy để nhi thần làm chuyện này, tránh rắc rối sau này. Giết Tôn Tiêu là chưa đủ, phải làm công chúa hết theo đuổi vụ án. Làm gì mà hoảng loạn vậy? Không thấy ta và công chúa đang uống trà sao? Mẫu hậu, có chuyện lớn rồi. Không phải sợ. Công chúa Vạn Như không phải người ngoài. Nói đi. Lão bát lật ngược thế cờ. Tôn đại nhân đã bị xử tử. Nhi thần bị tước quyền tham gia triều chính. Cái gì? Phế vật. Một lũ vụng về bất tài. Hoàng hậu. Người giúp ta ám sát hoàng tử. Ta sẽ giúp ngươi buộc Tề Vương chịu trách nhiệm. Nhưng người dường như
Không vị làm đang được. xem trên kênh YouTube kịch ngắn Công review. chúa Vạn Như, Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. con trai ta có quyền cai trị. Lời xin lỗi của ta. Thêm 30%. Nghiêm túc chứ? Rất nghiêm túc. Tốt. Người đâu? Tiến thẳng hoàng cung. Chờ tin vui đi. Ta sẽ giết Tề Vương ngay bây giờ. Khiết Đan thường xuyên xảy ra tranh chấp với Hùng Nô. Vậy ta phải tìm ra cách. Thừa tướng, có việc cần làm. Bệ hạ, nô tài gửi đầu Tôn Tiêu bị công Công chúa chúa đuổi tức đi. giận buộc tội bệ hạ đang che giấu kẻ sát nhân thực Cô sự. ta còn dẫn người đang xông vào đây. Có chuyện này sao? Đúng như mong đợi, người đã đến rồi. Cô đã chọn sai đối thủ. Sứ giả Khiết Đan tới. Công chúa, tất cả chỉ là sự hiểu lầm. Hoàng đế, ngài thật to gan. Ngài thực sự đã ám sát hoàng tử Khiết Đan. Hỗn xược. Ai là người có tiếng nói? Hoàng đế, xin hãy nói cho ta biết. Là hoàng đế hay là hắn ta? Hỗn xược. Không được nói chuyện như vậy. Cô nói tiếp đi. Ngươi là Tề Vương. Chính ngươi đã giết người. Sự việc của hoàng tử Khiết Đan là còn dám ngụy biện. Muốn chết sao? Công chúa Vạn Như, cô nóng tính quá. Hở ra là đánh người. Ta không chỉ đánh ngươi, còn muốn giết ngươi. Công chúa Vạn Như, chúng ta hãy nói chuyện vui vẻ. Ngươi nghĩ ngươi là ai mà xứng nói chuyện với bổn công chúa? Hoàng đế, nếu ông không giết hắn, ta về báo với Khả Hãn, tiêu diệt hắn ta. Lão Bát, mau quỳ xuống xin lỗi. Nếu không thì... Ngươi bị kết tội phản quốc. Thế nào? Bây giờ đã biết sợ chưa? Muộn rồi. Ta sẽ không để ngươi chết dễ dàng. Ta muốn ngươi mãi mãi là cầu nô tài. Quý vị Quỳ đang xuống. xem trên kênh YouTube kịch ngắn Bổn công review. chúa sẽ Chúc bỏ quý vị qua. có những phút giây thư giãn. Quỳ xuống. Thật to gan. Không sợ ta sẽ tiêu diệt ngươi. Muốn tiêu diệt ta sao? Súng và đại bác của ta, phải sợ các người sao? Nước xa không cứu được lửa gần. Công chúa, Cô không hiểu sao? Ngươi muốn gì? ta chỉ muốn nói chuyện vui vẻ. Tại sao cô không? Hãy để tất cả họ đi ra ngoài. Được, Chúng ta nói chuyện. Tất cả các người lui ra. Tề Vương và ta. có chuyện cần bàn. Hoàng đế, mời ngài cũng lui ra. Ta giả vờ vui vẻ trước. Sau khi rời đi, ta sẽ băm ngươi thành từng mảnh. Lão Bát, đừng thô lỗ đó. Muốn nói chuyện thì buông tay. Cứ để thế này, vì nó mang lại cho ta cảm giác an toàn. Nói đi, không vội. Ta thực sự tò mò. Công chúa, tại sao muốn giết ta? Giết hoàng tử Khiết Đan, tất nhiên ta muốn. Được rồi, Đừng nói nhảm nữa. người nghĩ ta là một đứa trẻ 3 tuổi sao? Nói đi. Bản vương nghe đây. Vạn Như công chúa đã bàn gì với hoàng hậu rồi? Hoàng hậu đã hứa với ta vật cống phẩm. Tăng thêm 30%. Vì ngươi đã biết, ta cũng không ngại nói ra. Cống nạp thêm được bao nhiêu chứ? Cô có nhớ loại rượu lần trước không? Ý ngươi là gì? Chắc cô vẫn nhớ rượu nút lá chuối đó. Miễn là cô đồng ý, có thể bán rượu độc quyền. Tiền sẽ chảy vào túi của cô. Bán rượu độc quyền. Đúng vậy, hình thức này là do bản vương tạo ra. Chuyện này cũng không phải là không thể đồng ý. Nhưng bây giờ, các người bàn đến đâu rồi? Phụ Quý vị hoàng, đang xem trên kênh YouTube trò chuyện rất vui kịch vẻ. ngắn review. Chúc Tề quý Vương vị và có những ta phút giây thư rất giãn. hợp nhau. Người có thể buông tay. Bổn công chúa sẽ không bắt người chịu trách nhiệm. Buông tay ra thì làm gì tiếp theo? Công chúa nói thử xem. Người muốn gì? Ngươi đang làm gì thế? Nam giới, Lại là chủ nhà. chúng ta nên là một gia đình. Lúc đó ta mới yên tâm. Ta là công chúa. Ngươi dám? Bản vương, hôm nay được gần công chúa. Phải thử hương vị của con ngựa hoang trên thảo nguyên. Dừng lại, mọi người đang ở ngoài. Làm chuyện này ở sảnh chính. Khá là thú vị đó.
còn không buông ra. Nghe nói về công chúa Thảo Nguyên, khá là thoải mái chuyện này. Sao hôm nay lại khó khăn thế? Ngươi chết rồi. Ta sẽ nói với hoàng đế chuyện này. Nếu ông ta không giết ngươi, ta sẽ đích thân tìm người giết ngươi. Yên tâm, không ai có thể giết ta. Ngươi tự tin thế sao? Kể từ khi vua Hung Đô lên ngôi, Đã tăng sức ép lên đàn áp Thảo Nguyên. Gần đây đã có một thất bại nặng nề. Đừng nói nhảm nữa, ngươi muốn nói gì? Khiết Đan phải gửi cống phẩm và có thể cả cô đến Hung Đô để cầu hòa. Vì thế, cô mới vào nước ta để tìm cách kiếm tiền nhiều nhất có thể. Cô buộc ta phải chết để lấy được thêm tiền cống nạp. Nhưng nếu ta chết, tin ủng hộ Huyền Vương lan truyền. Cô nói xem nếu Hung Đô biết, chuyện gì sẽ xảy ra. Ngươi đã biết tất cả những tin tức này. Hung Đô sẽ nghi ngờ. Cô vẫn còn vướng vào những tranh chấp với nước ta. Cô có sẵn lòng thua cuộc không? Để liên kết với Huyền Vương tấn công Hung Đô. Người Hung Đô đầy tham vọng. Nếu cô cứ ngồi yên, Hung Đô sẽ tấn công Khiết Đan. Có những phút giây thư giãn. Cô có đủ khả năng chống lại không? Ngươi đang đe dọa ta. Không, bây giờ ta sẽ cho cô hai cách. Để cô lựa chọn, đó là quyền của cô. Tề Vương có làm gì cô không? Phụ hoàng, hiểu lầm giữa con và công chúa đã được giải quyết. Đúng, hiểu lầm của chúng ta đã được giải quyết. Bổn công chúa mệt rồi, xin phép. Hòa giải là tốt, lão bát, sao không tiến công chúa? Lần này, ta thừa nhận đã thua. Tốt nhất là đừng để ta bắt được ngươi. Yên tâm. Bản vương hứa với công chúa, Nhất định sẽ làm. Huyền Vương được hoàng hậu ủng hộ. Đây là một lợi thế so với ngươi. Tốt nhất ngươi nên vượt trội hơn đã. Hoàng hậu muốn hại ta. Đúng rồi, Bản vương cũng đang muốn tìm bà ấy. giỏi lắm Tề Vương, rất nghiêm túc và chu đáo. Không ngờ hắn đã ẩn mình 10 năm. Người đâu, gọi Huyền Vương. Ai lại to gan, khiến hoàng hậu mất bình tĩnh vậy? Ngươi ở đây để làm gì? Ta cảm thấy tiếc cho mẫu hậu. Nhi thần tìm hiểu phát hiện được. Hóa ra mẫu hậu còn trẻ lắm, chắc là sẽ không mãn nguyện. Hỗn xược, dám khinh thường ta. Mẫu hậu vừa đánh Nhi thần, làm đau con đó. Mẫu hậu, sao không xoa dịu Nhi thần? Biết đâu Nhi thần có thể giúp mẫu hậu bớt cô đơn. Buông ra, toàn nói những lời nói bẩn thỉu. Không sợ ta báo cáo bệ hạ sao? Tình cờ là Nhi thần có thể đi cùng mẫu hậu gặp bệ hạ. Nói với Phụ hoàng, xem cái này. Ngươi để lại thứ này. Ta coi nó như Quý vị đang không xem có trên chuyện kênh gì YouTube xảy ra. Kịch ngắn review. Dám Chúc đe quý dọa vị ta, có những phút chuyện giây này thư không giãn. được để ngoài khác biết. Ngươi đang làm gì thế? Bổn cung là mẫu hậu ngươi. Thứ đó ở đâu? Vẫn chưa giao cho ta. mẫu hậu đoán xem, những gì chúng ta vừa làm đã ghi lại chưa? Ngươi điên rồi. Nếu bệ hạ biết, ngươi nghĩ ngươi sống nổi không? Mẫu hậu, chỉ cần hai chúng ta không ai nói ra. Không ai biết. Nếu ngươi muốn nói, Nhi thần sẵn sàng ở bên mẫu hậu. Cùng chịu tội. Điện hạ. Điện hạ, mau tỉnh dậy. Điện hạ. Ta đang mơ đẹp mà ngươi dám làm phiền. Bản vương, để ngươi phải bù đắp giấc mơ đó. Nô tỳ thế nào cũng được, nhưng thừa tướng vẫn đang đợi đó. Tiểu yêu tinh. Điện hạ. Sứ giả Khiết Đan vào cung, bệ hạ Gọi lệnh. điện hạ. Triệu tập tại triều. Tiểu tử, Mau ra đây chịu chết. yên tâm, ta sẽ để ngươi chết ngay lập tức. Tề Vương sao còn chưa lên? Chỉ biết uốn ba tắc lưỡi sao?
Bản vương có cái lưỡi nhanh Công nhẹn. chúa phải là người rõ nhất. Điện hạ, dùng binh khí gì? Thừa tướng, ngài quên rồi à? Bát đệ, hắn là kẻ sát nhân, người sẽ chết. Này, bát đệ, ngươi phải cẩn thận đó. Quý vị Vì đang lợi xem ích trên dân kênh tộc, YouTube không được kịch thua. ngắn review. Tam ca yên tâm, Chúc quý vị có những phút giây bản thư vương giãn. tuyệt đối sẽ không thua. Đúng, đúng, điện hạ có súng trong tay, sao có thể thua được? Tên tiểu tử yếu đuối, muốn đấu với ta sao? Xem đao, Thanh đao này chém vào người. Tể vương sẽ chết, không cần đợi tướng quân về. Lão bát, cuối cùng cũng chết, đây là đại thần cơ. Mỗi bước đi đều đặc biệt, ngươi chờ chết đi. Thực sự là phế vật, ngươi có thể đánh bại ta chỉ bằng thứ này. Sao có thể được, Tề Vương đã sử dụng vũ khí gì? có thể đoạt mạng chỉ bằng một chiêu. Đó là khẩu súng lục. Dễ dàng đoạt mạng người từ khoảng cách vài nghìn bước. Cái gì, chiến binh của ta chết rồi. Đáng khinh, ngươi dùng vũ khí gì? Công chúa Vạn Như không quy định dùng vũ khí bí ẩn nào. Dám giết chiến binh dũng cảm nhất của ta. Cô to gan lắm, dám chĩa kiếm vào bản vương. Ngươi dám, Đã đến lúc trả thành trì lại cho chúng ta rồi phải không? được, thành trì đó trả về các ngươi. Bổn công chúa xin phép đi trước. Công chúa, đợi ta ở quán cà phê. Bản vương có việc muốn bàn. Không thì sao? Ta không nghĩ vậy. Được. Phụ hoàng, Nhi thần đã may mắn còn sống. Tốt, Đúng là con trai của Đúng là con trai của ta. chấm sẽ thưởng cho ngươi. Trao quyền giám quốc cho ngươi. Có hiệu lực ngay lập tức. Nhi thần cảm ơn phụ hoàng. Nhi thần sẽ hết mình vì phận sự. Quý làm vị việc đang chăm xem chỉ trên kênh cho đến lúc YouTube chết. kịch Vị ngắn trí review. thái tử này, Chúc quý nắm vị chắc có những rồi. phút giây thư một giãn. bước gần đến ngai vàng. Phụ hoàng, việc này hãy trao cho Nhi thần. Ta đã tước quyền tham dự triều chính. Ngươi đủ tư cách sao? Hãy điều tra một cách nghiêm ngặt về chuyện Huyền Vương đã làm. Nếu sai xử nghiêm, phụ hoàng tha mạng. Phụ hoàng tha mạng. Tên gốc này còn dám nói trước mọi người. Bệ hạ bình tĩnh, Tề Vương có thể ban thưởng. Nhưng quyền giám quốc Có quá vội vàng không? giữa các hoàng tử, Ai so được với Tề Vương? Mẫu hậu phải cứu quyền con. hạn của con. Im đi, đồ thua cuộc. Tướng không biết khi nào mới trở về. Tề Vương quá xuất sắc. Bệ hạ đã nhắm đến hắn rồi. Tam ca vẫn ở đây sao? Mẫu hậu. Đã đến lúc nghỉ ngơi. Bổn cung chuẩn bị nghỉ ngơi. Tất cả các người lui đi. Hỗn xược. Ta là mẫu hậu của ngươi. Sao ngươi dám làm vậy? Lời ta nói không nghe rõ sao? Dừng tay, ta khó thở. Sao ngươi dám làm vậy? Ta phải đi, ta muốn đi báo với phụ hoàng. Được, đi đi. Không biết ý mẫu hậu thế nào? Người có muốn phụ hoàng biết không? Mẫu hậu, miễn là hai chúng ta không ai nói, thì không ai biết. Nếu người muốn nói, Nhi thần sẵn sàng chết cùng người. Không được, Huyền Nhi. Ra ngoài, đợi ở đó. Mẫu hậu, ngươi vừa nói cái gì? Tam ca. Lời của mẫu hậu còn chưa đủ rõ ràng sao? Ngươi còn Quý không vị cút đang ra. xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn.
Ta đã nói với cô trước đây. Nếu công chúa không nghe lời ta, nói thẳng đi, Tề Vương muốn biết cái gì? Kể tất cả những gì cô biết. Tề Vương thật thông minh. Ngươi phải biết rồi chứ. Nói, Ngươi buông tay. ta nói là được. Nói cho ta biết hết mọi chuyện. Ta đã trở về thành phố Huyền Vũ. Thực ra, chính lý tướng quân yêu cầu Làm hoàng đế bối rối. để ta có thể tập trung đối phó với bọn hùng nô. Làm sao tướng quân đồng ý được? Cô sẽ nhận được gì? Làm sao cô gặp ông ta được? Ta không chắc. Không chắc. Ta thực sự không biết. Có vẻ như hắn đã hứa dùng 16 tòa thành. Tướng Lý Đại Thành sẽ phát động đảo chính. Cuộc đảo chính. Cô nói không chắc. Cô đang đùa ta à? Sao cô biết được điều này? Đó là sự thật và ta có bằng chứng. Tướng quân đã gửi cho ta bức thư. Nó vẫn ở đây. Ta lấy cho người xem. Được. Đi lấy nó. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút Bổn giây công thư chúa giãn. nói với ngươi, người chết sẽ không tiết lộ bí mật. Ngươi dám đến đây một mình sao? Người nghĩ chiến binh do công chúa mang đến là bùn nhìn sao? Cô rất tự tin. Muốn chết sao? Dừng lại. Đừng đến gần. Công chúa, cô không phát hiện gì sao? Chiến binh của cô đã lâu không thấy xuất hiện. Ý ngươi là gì? Nghe đi. Ngươi không đến một mình. Ngươi dám dẫn quân vào đại sứ quán. Ta là người giám quốc. Ta có quyền theo dõi mọi thứ. Ngươi khống chế binh linh đại sứ quán. Ngươi dám. Ngươi không sợ khiết đan của ta tấn công sao? Sợ. Tất nhiên là ta sợ. Vậy nên ta nên làm gì đó để khiến cô thoải mái và dễ chịu hơn. Mềm lòng hơn. Ngươi muốn gì? Ngoài ra, còn một chuyện thừa tướng cần phải làm. Hoàng tử khiết đan tính khí thật độc ác. Chắc là công chúa cũng ngứa mắt. Vì vậy, bản vương sẽ giúp công chúa. Bây giờ là chuyện giữa hai chúng ta ở nơi này. Ngươi thực sự bị điên rồi sao? Không sợ khiết đan và hung nô hợp lực sao? Công chúa Vạn Như ngưỡng mộ ta, sẵn sàng kết hôn với bản vương. Vì vậy ta đã cử sứ giả đến khiết đan để cầu hôn. Cô nghĩ điều gì sẽ xảy ra nếu hung nô phát hiện ra? Ngươi thật điên rồ. Người hung nô sẽ dễ dàng chiếm lấy khiết đan. Khiết đan có chống cự cũng vô ích, vì vậy ta khuyên cô nên xuôi theo dòng nước. Cô nên thành thật. Hãy ngoan ngoãn mà đi theo ta. Đây chỉ là ngươi nghĩ. Nếu khiết đan chống lại được. Ngươi nghĩ sao? Hơn thế nữa, có một vị tướng đang trên đường trở về kinh thành. Chuyện của bản vương. Không dám phiền cô lo lắng. Hãy ngoan ngoan vâng lời ta một cách trung thực. Tướng quân đó. Tất cả tình Quý hình. vị đang xem Hãy trên cho kênh ta biết tất YouTube cả những tin Kịch tức ngắn cô biết. review. Chúc quý vị có những phút Súng giây và thư đại giãn. bác của ta đã được tạo ra. Tướng quân dù có vĩ đại đến đâu thì cũng sẽ bị tiêu diệt thành tro bụi. Cô cũng có thể chọn theo phe hoàng hậu đoàn kết chống lại bản vương. Nhưng cô phải suy nghĩ rõ ràng về hậu quả. Trương Công Công, sao lại lo lắng thế? Điện hạ thứ tội. Đại tướng quân trở về chiều. Bệ hạ cho mời tất cả các hoàng tử đến Tướng quân đã lập nhiều công lao. Bây Quý giờ vị tướng đang quân xem đã trên lên kênh tiếng, YouTube chấm sẽ Kịch phục ngắn chức cho review. Huyền Vương. Chúc quý vị có những phút giây thư Huyền giãn. Vương cần cố gắng hơn. Tạ bệ hạ, nhi thần sẽ làm hết sức mình. Tam ca này vẫn muốn đấu với ta. Thưa bệ hạ, thần nghe nói Tề Vương gần đây đang giám quốc. Người nghĩ gì về việc ta phong Tề Vương làm hoàng tử hạng 2? Phụ hoàng, không được. Tại sao không? Khoảng thời gian thăng cấp chưa đầy nửa năm là quá nhanh. Có gì mà không được, Giang Sơn vô số người tài. Tướng quân bây giờ đã già, chúng ta không nên bắt người già phải phục vụ. Bản vương sẽ thực hiện nhiệm vụ này. Một người biết vươn Quý vị lên. đang xem trên kênh Đúng. YouTube Đúng là con Kịch trai ngắn của review. ta. Chúc quý vị Phụ có những hoàng, phút giây Bệ thư hạ giãn. của Nhiên Anh Minh. Đại tài của Tề Vương nên làm thái tử. Được, vậy chấm nghe theo ngươi. Phong Tề Vương làm thái tử. Nhi thần cảm ơn phụ hoàng. Tương lai nhất định sẽ không để người phải thất vọng. Cái gì? Tề Vương được phong làm thái tử. Sắc lệnh của bệ hạ. Ta không còn cơ hội nữa. Tướng quân đã nói gì? Đại tướng nhờ báo cho mẫu hậu biết. Kế hoạch sau được thực hiện.
bắt đầu hành động. Tốt. Tốt. Ta mệt mỏi vì chờ đợi rồi. Mẫu hậu, rốt cuộc là gì vậy? Loại bỏ Tề Vương. Thoát khỏi bệ hạ. Công công, có chuyện gì vậy? Điện hạ, chạy nhanh Hoàng lên. hậu và Huyền Vương âm mưu nổi loạn. Đã đầu độc bệ hạ bất tỉnh rồi. Lão nô vội chạy đến báo điện hạ. Huyền Vương đang dẫn quân đến đây. Lão nô có chết cũng phải đến báo cho điện hạ. Có vẻ như ta đã đánh rắn động cỏ. Mấy ông tướng đó làm việc nhanh quá. Điện hạ, có nghĩa là có người đứng sau. Là đại tướng quân sao? Không chỉ có vậy, ta sợ lần này vào được Đông Cung là do lão ta cố ý. Điều này là không thể. Ta phải thừa nhận. Về tài năng và chiến lược, ta thua người. Chỉ mình ngươi dám so sánh với vị bản vương. Sắp chết mà vẫn kiêu ngạo. Thái tử âm mưu hãm hại bệ hạ. Phụ hoàng hy vọng ở ngươi. Ngươi dám đầu độc bệ hạ. Ngươi đã nói xấu lão nổ. Ngươi thật sự muốn vu khống Quý vị điện đang hạ. xem trên kênh Ngươi, YouTube Sao Kịch lại Ngắn gọi đây Review. là vu khống? Chúc quý vị có những phút Đông giây Cung thư không giãn. có long bào, nhưng bát đệ lại giấu nhiều châu báu. Chỉ cần ngươi chết, cuộc nổi loạn của ta sẽ thành công. Ngươi, thật là một kế hoạch hay, nhưng ta sợ rằng ngươi sẽ không thành công được. Bát đệ, các đại thần đã bắt đầu nổi loạn. Ngươi hãy thú nhận tội của mình. Đừng cố gắng chống cự, ta đã bố trí 5.000 người bên Nếu ngoài. chống cự, ngươi sẽ đau khổ. 5.000 binh mã, đội quân súng trường của ta cuối cùng cũng được tỏa sáng. Đây là lúc sử dụng sức mạnh công nghệ. Ngươi tự tin vậy sao? Ngươi tự tin vậy sao? Sao mày dám? Công công, về chăm sóc bệ hạ, đừng tưởng dùng nó là có thể chống lại ta. Ngoài kia có hơn 5.000 người sẽ đấu với ngươi. Sẽ vào đây sớm thôi. Hơn 5.000 người. Mà muốn đối phó với người của ta. Ngươi chỉ có 3.000 người. Không thể nào. Điện hạ, hơn 5.000 quân đều thiệt mạng. Không một ai sống sót. Sao có thể? Ngay cả như vậy. Cũng không nhanh như vậy. Nếu ngươi không tin, hãy ra ngoài xem. Thái tử tha mạng. Thái tử tha mạng. Ngươi quỳ cái gì? Đứng lên. Khẩn trương nhanh lên. Đừng tự mãn, tướng quân sẽ không để ngươi thoát. Yên tâm. Ta sẽ chưa giết ông ta khi vở kịch kết thúc. Toàn quân chờ ở Đông Cung. Theo ta tiến cùng gặp bệ hạ. Mẫu hậu, nhanh lên. Hắn đã đầu độc phụ hoàng. Ngoài ra hắn còn Chiêu mộ binh lính. đã giết 5.000 vệ binh hoàng gia. Làm sao Quý vị có đang thể xem được? trên 5.000 kênh binh lính YouTube và ngựa Kịch bị Ngắn giết. Review. Thái tử, Chúc quý vị có những có phút thực giây sự thư là giãn. ngươi không? Dẫn theo nhiều người. Ngươi cũng định giết bổn cung sao? Thái hậu miệng lưỡi khéo léo, đừng đổ oan người tốt. Hoàng hậu ngậm máu phun người. Chính ngươi và Huyền Vương đã làm. Thái tử cấu kết mưu phản, đầu độc bệ hạ. Sao thái tử phải mưu phản? Hơn nữa, công công là tâm phúc của bệ hạ. Đây không phải là hoa đầu chọc sao? Một trong 10 chất độc hàng đầu thời cổ đại. Nghe nói thần Đông đã nếm trăm loại thảo mộc, cuối cùng chết vì cỏ độc này. Thái tử, đang làm gì vậy? Dám xúc phạm hài cốt phụ hoàng. Phụ hoàng vẫn còn đang thở. Nghịch tử. Bệ hạ phong ngươi làm thái tử. Ngươi trả ơn vậy sao? Mẫu hậu làm gì vậy? Lẽ nào sợ bệ hạ thức dậy? Tất cả các người nghe rõ nhé. Thái tử nói bệ hạ còn sống. Biết rằng loại cỏ độc này, Không có thuốc giải độc. tại sao bệ hạ vẫn cần thờ? Kẻ giết người là thái tử. Người đâu? Mang bằng chứng để cho mọi người xem. Được lắm. Khó trách thừa tướng cũng có liên quan tới chuyện này. Bằng chứng rõ ràng, còn gì để nói? Bằng chứng rõ ràng, ngươi còn gì để nói? Mẫu hậu rất tính toán, không chỉ chuẩn bị áo rồng, ngay cả thừa tướng cũng lôi vào chuyện này. Hoàng hậu,
Sao có thể vu khống lão thần? Ngươi còn nồng cuồng. Sao dám vu không bổn cung là vu khống ngươi? Người đâu, truyền lão tướng quân đế thực thi. Nếu đã như vậy, đợi bản vương cứu bệ hạ. Sự thật đằng sau sẽ được phơi bày. Cỏ độc đoạn tràng không có thuốc chữa. Đau đớn đến chết. Ý thái tử định làm gì? Ngươi không thể cứu, nhưng người khác có thể. Loại người của ngươi, lẽ nào chỉ toàn Quý ý vị đồ đang xem xấu? trên Đố kênh bịch. YouTube Ngươi biết Kịch y ngắn thuật review. sao? Ngươi chữa Chúc thế quý vị nào? có những phút giây thư Nếu giãn. cứu được phụ hoàng, ta sẽ chặt đầu của mình và đưa nó cho ngươi. Bác sĩ chữa bệnh cho bệ hạ là bác sĩ thần kỳ của thế giới. Hành nghề y mấy chục năm. Ông ta còn không có cách. Lẽ nào ngươi tài giỏi hơn thần y Giang? Được, không phải ngươi muốn chữa bệnh sao? Bổn cung sẽ để ngươi chữa. Không chữa được, ta sẽ chặt đầu ngươi. Tuts kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Được rồi, bệ hạ sẽ tỉnh lại. Lâu vậy rồi, bệ hạ không có dấu hiệu thức dậy. Thái tử, người đang mắc tội gì? Nước. Nước. Bệ hạ, hãy thức dậy đi, bệ Phụ hạ. hoàng, xin đừng cử động nữa. Bây giờ phụ hoàng yếu lắm Công rồi. công, mau lấy nước. Nô tài đi ngay. Tại sao? Sao có thể? Đây là loại cỏ đau tim cực độc. Sao thái tử chữa được? Bệ hạ, người ổn chứ? Chuyện gì đang xảy ra? Phụ hoàng, người bị đầu độc. Bị đầu độc. Bệ hạ, đã đến giờ uống thuốc rồi. Hoàng hậu, người nói đi. Có chuyện gì thế? Bệ hạ, cuối cùng ngài cũng tỉnh lại rồi. Thiếp sợ muốn chết. Thần thiếp không biết chuyện gì đã xảy ra, thưa bệ hạ. Phụ hoàng, cố lên. Phụ hoàng, sau khi bị đầu độc và hôn mê, Huyền Vương dẫn quân tới Đông cùng lục soát, mang ra áo lông bào cùng nhiều vàng bạc, nói nhi thần đầu độc phụ hoàng, dám vu khống cho thái tử. Thật to gan. Phụ hoàng, hãy nghe nhi thần giải thích. Tất cả đều do mẫu hậu, không liên quan đến con. Phế vật, ta sẽ giúp người lên ngôi. Đây là hoàng hậu của trẫm sao? Còn ngươi nữa? Đừng nói ngươi không hại trẫm, ngươi đâu? Quý vị đang xem trên kênh YouTube Chàm. Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Bệ hạ nghĩ là thái tử là người tốt sao? Không phải ngươi đe dọa ta bằng sự bẩn thỉu của ngươi sao? Ta sẽ kéo người xuống nước ngay cả khi hôm nay ta chết. Bệ hạ có biết không? Thái tử yêu quý của ngài đã từng phù phiếm với phi tần đó. Chính là hoàng hậu ta. Ngươi thực sự đã làm chuyện đó. Ngươi ghét ta đến mức hủy hoại danh tiếng mình để vu oan ta sao? Vô lý, thái tử sao có thể làm điều đó? Đến lúc này, vẫn muốn hãm hại thái tử. Mọi thứ ta nói đều là thật. Trong thiết bị đó có chứa bằng chứng. Ngoài ra còn có hình ảnh phi tần phù phiếm. Phụ hoàng hãy xem. Chứng minh sự vô tội của mình. Ta không biết xóa đi sao? Sao các người biết được? Không thể nào. Sao không có? Đủ rồi. Người đâu? Giam hoàng tử vào đại lao, chờ ngày xét xử. Đưa hoàng hậu vào lãnh cung. Không được ra ngoài nửa bước. Phụ hoàng tha mạng. Phụ hoàng tha mạng. Thái tử, đừng đắc ý. Ta sẽ trông mắt lên xem người chết thế nào. Bệ hạ. Bệ hạ. Thái tử. Trẫm không còn khỏe. Không thể xử lý triều chính. Mọi việc sau này nhờ cả vào con. Các người lùi đi. Trẫm muốn nói riêng với thái tử. Vâng, bệ hạ. Nhi thần cảm ơn phụ hoàng. Thái tử. Hoàng hậu không gài bẫy ngươi, phải không? Quý vị đang xem trên kênh YouTube Phụ Kịch hoàng, ngắn review. sao nhi thần Chúc có thể quý vị làm có chuyện những này? phút giây thư giãn. Trẫm không trách ngươi.
Hoàng hậu là con gái nhà họ Quách. Chấm cưới cô ấy vì lá thư của tướng quân. Đây là lời nói thật của phụ hoàng hay đang thử ta? Phụ hoàng binh giám. Nhi thần chưa bao giờ làm việc đó. Tốt, không làm ta thất vọng. Ngày chấm băng hà, chấm cho người tất cả mọi thứ, kể cả là hoàng hậu tái đắc cử. Phụ hoàng còn khỏe, sẽ không có chuyện gì xảy ra. Chấm đã không đối xử tốt cô ấy, chấm để lại cho ngươi. Ngươi muốn làm gì cũng được. Nhưng chấm có một yêu cầu. Ngươi phải hứa với chấm. Lão tướng quân đã về. Hãy bảo vệ đất nước này. Ngươi hãy hứa với chấm. Phụ hoàng yên tâm, nhi thần sẽ giết ông ta. Vậy thì chấm yên tâm rồi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Cuối cùng tướng quân đã tới. Sao lại là ngươi? Cái quái gì vậy? Ngươi đâu? Trả Quách Thành về cho tướng quân. Thái tử, ngươi dám giết con ta? Quách Thành phạm tội mưu phản, nên ta giết hắn. Sao thế? Lẽ nào? Tướng quân cũng là đồng minh. Lão Phu không biết gì. Con trai ta dám xúc phạm thiên uy. Thái tử, ta chắc chắn sẽ giết người. Được rồi. Tướng quân, đừng giả vờ nữa. Hôm nay, bản vương sẽ không để ông đi. Gọi lão phu vào cung để mưu sát lão phu. Gọi con ông là phế vật. Ta nói có quá đáng không? Dựa vào ngươi đòi giết lão phu. Ta có triệu người lính nơi biên giới, có thể chống lại Khiết Đan, cũng có thể ở cùng Khiết Đan khi đưa quân về Nam. Hàng triệu quân Khiết Đan, ta có gì phải sợ? Thái tử lên ngôi sẽ đập tan chúng. Tại thế giới này, điều mà vị hoàng đế này muốn làm là một vị hoàng đế lưu danh thiên cổ. Tập phim hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn vì đã xem. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cập nhật các video mới nhất trên kênh.